Trong video hôm nay, tôi sẽ phá đảo 100% tựa game từng một thời làm mưa làm gió của những anh em 9x 8x, đó chính là Neighbor Backhill. Trong game này tôi sẽ trong vai thanh niên tên là Goody, một thanh niên hiền lành yêu hòa bình. Chuyện là vào một ngày đẹp trời, tôi đang nằm ườn trên ghế dài, nhâm nhi ly trà trái cây thơm ngon. Bất ngờ lão hàng xóm Mr. Rottweiler xuất hiện. Lão ta là một gã to béo, thô lỗ hách dịch và luôn tìm cách làm phiền cuộc sống của tôi. Ngay cả con chó của lão cũng thế, chui sang vườn nhà tôi phóng uế, đến cây hoa nó còn không chịu nổi mà héo úa đi. Xong lại được thêm bà mẹ già của lão nữa, cũng hách dịch không kém gì lão cả, vứt rác bừa bãi không có ý thức một chút nào cả. Thật sự là sức chịu đựng của tôi nó cũng có giới hạn đấy. Tôi sẽ tìm cách trả thù. Tôi móc điện thoại ra gọi ngay cho một người bạn đang làm ở đài truyền hình TV Show. Kế hoạch là đột nhập nhà lão, gài bẫy và chọc điên lão để tấu hài cho khán giả trên toàn thế giới xem. Bắt đầu hành động nào. Hôm nay lão hàng xóm ở nhà có một mình thôi. Tôi lục ngay cái tủ trước sảnh và lấy được một cái đệm xì hơi. Định mò lên trên bếp để lục tủ lạnh, nhưng mà thấy lão lượn qua. Tôi lật đật quay lại xuống dưới. Lão có thói quen biến thái, chuyên cầm ống nhòm để nhòm hàng xóm. Nhòm chán chê xong thì lão lại sang phòng TV để xem tiếp. Trong lúc đó tôi quay lại tủ lạnh và lấy được một quả trứng. Ở bên dưới nhà tắm, tôi lấy được một lọ keo siêu dính. Lúc này thì lão vẫn đang xem TV. Tôi quay lại nhà bếp để nhét quả trứng vào trong lò vi sóng, nhằm cho nó hỏng để lão tức điên. Tiện thể bôi thêm ít keo vào trong cái ống nhòm để lão nhòm kỹ hơn. Trong lúc lão còn đang bận với cái lò vi sóng, tôi nhét đệm xì hơi dưới ghế của lão. Tiện thể thì bẻ luôn cái anten để cho TV nó nhiễu sóng chơi. Lúc này lão vẫn đang bận với cái ống nhòm mà tôi đã bôi keo. Ống nhòm nó dính chặt vào mắt lão luôn. Lão điên lắm mà không biết ai đã làm. Lúc quay lại phòng TV thì thấy anten nó bị hỏng. Lão vội vàng chạy đến sửa. Cũng tức lắm mà không làm được gì cả. Sửa xong lão mệt mỏi, vừa ngồi lên trên ghế thì có tiếng xì hơi lớn. Lão giật mình ngơ ngác, tưởng đâu là bị hở van đít, móc dưới mông ra một cái đệm xì hơi. Mặt lão đỏ phừng phừng bốc khói luôn. Khán giả cười sung sướng vỗ tay ầm rầm luôn mà. Nhưng chưa hết anh em ạ, đó mới chỉ là khai vị thôi. Tiếp tục chương trình. Tối hôm đó tôi quyết định quay lại nhà lão. Tối nay lão vẫn có bài cũ là ngồi xem TV thôi, nhưng có vẻ mới sắm được cái lốc nước uống nên lão chỉ quanh quẩn ở khu nhà khách để tú bia thôi. Ok, bắt đầu đi lút đồ nào. Ở cái tủ trước sảnh tôi lấy được một cái cưa tay. Lèn vào nhà vệ sinh, tôi thó luôn cái cuộn giấy ngay cạnh bồn cầu. Tiện tay mở tủ thuốc thì trông được một cái lọ thuốc sổ. Rồi. Quả này là lão hàng xóm tới công chuyện với tôi rồi, khả năng là sẽ phải dùng đến cái bồn vệ sinh, cho nên tôi nhét luôn cái cuộn giấy vào đó cho nó tắc. Rồi chạy lên trên nhà bếp bỏ vài viên thuốc sổ vào nước của lão. Trong tủ lạnh có một quả trứng nữa này, tôi nhét nó luôn vào trong cái lò vi sóng. Vừa phá cái lò vi sóng xong thì lão lại đi qua. Tôi nhanh chân đi xuống tầng dưới. Trong lúc lão vẫn còn đang bận bịu bên bếp, tôi lẻn sang phòng TV. Đầu tiên là bẻ anten của lão, sau đó là rút cây cưa ra thì hụt cưa cái chân ghế của lão. Nhưng khi vừa mới cưa xong thì đúng lúc đó lão quay lại. Tôi bị lão bắt quả tang anh em ạ. Lão chạy đến túm lấy cổ tôi, đấm cho lên bờ xuống ruộng luôn mà, sưng hết cả mặt mũi. Nhưng lão lại không hề biết là tôi đã kịp phá xong mọi thứ rồi. Mở màn là cái tivi bị hỏng. Lão vừa hì hục sửa xong cái anten, vừa chửi thầm trong họng, vừa ngả người lên trên ghế để ngồi, thì đột nhiên một cái chân ghế nó rụng ra và nguyên cái ghế nó lật nhào về phía sau. Lão còn ngơ ngác không hiểu chuyện gì xảy ra cơ mà. Lão sửa lại cái ghế để ngồi tiếp và uống cái chai nước mà tôi đã bỏ thuốc sổ. Lão chợt nhận ra là trong nước có vấn đề, vội vã ôm đít chạy xuống nhà vệ sinh và phát hiện ra là bồn vệ sinh đã bị tắc rồi. Lão phải hí hoáy thông cống rồi ngồi xuống giải quyết nỗi buồn. Bi kịch cuối cùng cũng ập đến. Lão bàng hoàng nhận ra là không còn giấy vệ sinh nào cả. Một chuỗi combo cay cú liên tiếp giáng xuống đầu lão. Và anh em ạ, đó mới chỉ là ngày đầu tiên thôi. Ngày hôm sau, tôi quyết định là đến sớm hơn mọi khi, vì nghe phong phanh hôm nay là sinh nhật lão thì phải. Bước vào nhà là đã thấy lão đặt sẵn một cái bánh kem to tướng trên bàn rồi. Trong lúc lão còn đang hí hửng mường tượng về cái bữa tiệc, tôi bắt tay vào đi lút đồ trong nhà của lão luôn. Tủ ở dưới sảnh tôi lút được một combo mỹ mãn, một cây bút lông, một cái bẫy chuột và một quả pháo nổ. Bên trong nhà tắm, tôi thó được một cuộn giấy vệ sinh, một cục xà phòng tắm. Trong tủ thuốc hôm nay thì không có gì cả. Bài cũ soạn lại, tôi nhét cuộn giấy vào trong bồn vệ sinh để cho nó tắc trước đã. Tiện tay quăng luôn cái cục xà phòng xuống dưới sàn cho nó trơn. Hồi nãy tôi có để ý một chút, thấy lão có thói quen xuống mở hòm thư, thế là tôi nhét luôn cái bẫy chuột vào trong đó. Trước khi chuồn lên trên, rút cây bút lông ra, tôi họa luôn mấy đường vẽ bậy lên bức ảnh chân dung bà mẹ yêu quý của lão. Giờ thì kiếm chỗ núp xem kịch hay nào. Lão lò dò bước xuống dưới nhà, thò tay vào trong hòm thư để lấy đồ. Tôi chỉ nghe một cái tiếng phập, cái bẫy chuột kẹp ngay vào tay của lão. Lão đau đớn nhăn nhó, cuối cùng chạy vào nhà tắm để băng bó. Nhưng đang chạy ngang sảnh thì khựng lại. Lão dán mắt vào cái bức ảnh của mẹ lão. Có vẻ lão nhận ra có cái gì đó sai sai. Lão tức điên lên vì có kẻ dám bôi bác mẹ mình.
Sau khi lau xong vết mực, lão vội vàng chạy vào trong nhà tắm thì lại phát hiện ra cái bồn cầu lại tắc ứng rồi. Lão vừa chửi thề, vừa cặm cụi sửa lại cống. Vừa thông được cái bồn cầu xong, không biết mắt mũi thế nào lại đạp trúng cục xà phòng mà tôi đã thả trước đó, ngã chồng vó lên trời luôn mà. Trong lúc lão còn đang nằm đo sàn dưới nhà tắm, tôi chạy vội lên trên nhà bếp, lôi quả pháo nổ ra, nhét trộn vào trong cái đống pháo xịt của lão. Tiện tay mở luôn cái tủ lạnh để lấy thêm quả trứng, rồi ném thẳng vào trong lò vi sóng để cho nó banh chành tiếp. Sau khi lão băng bó xong, lão quay lại bếp để ăn sinh nhật tiếp, nhưng chưa kịp ăn tiếp thì lại phải hì hục sửa lại cái lò vi sóng. Sau khi sửa xong, lão quyết định là xốc lại tinh thần để ăn một bữa sinh nhật thật là ngon. Lão thò tay vào lấy một cục pháo mà không biết là tôi đã cháo vào trong đó rồi. Lão cẩn thận cắm lên chiếc bánh kem, châm lửa xèo xèo, miệng lão ngậm cái kèn thổi toe toe. Ăn mừng bằng một pha phát nổ, bánh kem văng tung tóe luôn, sinh nhật rực rỡ luôn anh em ạ. Sang ngày tiếp theo, tôi nghe phong phanh hôm nay lão mới sắm được một cái kệ sách để bổ sung kiến thức anh em ạ. Được rồi, vẫn bài cũ soạn lại, tôi tiến đến cái tủ trước sảnh, lần này lút được một cái hũ sáp đánh giày, một lọ keo siêu dính và một cây bút lông. Tôi chạy nhanh lên trên bếp, bới trong thùng rác thì lấy được một lọ thủy tinh rỗng. Sau đó lượn lờ xuống dưới nhà tắm, tôi thó luôn cái cuộn giấy vệ sinh, kèm với đó là một cái cục xà phòng. Đặc biệt là trong tủ thuốc hôm nay, nó có một lọ thuốc mọc tóc kèm với vài viên thuốc sổ. Đồ nghề cũng đã đủ rồi. Hôm nay có vẻ cũng là một ngày trọng đại, vì nghe đâu đó là cả tháng lão mới tắm một lần cơ. Trong lúc đó thì lão cũng đang đi xuống để mở bồn tắm. Tôi thì cũng vừa ôm một đống đồ bước ra, lại bốn mắt chạm nhau, chạy thì không kịp nữa rồi. Tôi lại bị lão túm cổ đấm trong một trận. Nhưng mà không sao, mặc dù là bị ăn đấm, nhưng lão vẫn không biết là tôi vẫn ở trong nhà. Cay cú vì bị ăn đấm. Tôi đợi khi lão mở nước xong, tôi lẻn xuống lại nhà tắm để bắt đầu set up bẫy. Tôi dùng lọ thủy tinh rỗng để múc đầy nước kèm với bọt xà phòng mà lão vừa mới xả, ném luôn cục xà phòng xuống dưới nền cho nó trơn. Tiếp đó tôi đổ luôn một cái lọ thuốc mọc tóc vào trong bồn tắm của lão và không quên chát nguyên cái hũ sáp đánh giày đen xì lên trên khăn tắm của lão. Nhà tắm coi như là xong rồi đấy. Tôi phóng lên trên phòng khách, chỗ mà lão hay đọc sách, chát nguyên hũ keo siêu dính vào trong cuốn sách mà lão mới mua. Thả thêm vài viên thuốc sổ ngụy trang vào trong tô kẹo ăn vặt của lão. Tiện thể lượn ra sảnh, tôi dùng bút lông vẽ thêm mấy đường lên trên bức ảnh của mẹ lão nữa. Trong lúc lão phát hiện ra bức tranh bị bẩn thì tôi đã lẻn lên trên phòng bếp rồi. Tôi lấy cái lọ nước tắm xà phòng ra, đổ cháo vào cái chai sữa của lão để lát lão đánh trứng làm bánh cho nó rực rỡ. Bẫy răng xong hết rồi, giờ là tiết mục xem tivi này. Lão bước vào trong nhà tắm, ngả mình xuống bồn nước để ngâm mình. Thuốc mọc tóc nó phát huy khá là nhanh, thoát một cái là người lão như con khỉ luôn. Lão hoảng hốt lấy cái khăn tắm để lau thì sắp đánh giày đen xì lại dính hết lên trên người của lão, trông như kiểu mới rớt xuống mương lên vậy đó. Căm bo bầm dập liên tiếp mà không làm được gì cả. Tắm rửa nó cũng khá là mệt mỏi. Lão xách cái bộ dạng đó lên phòng khách để đọc sách. Tranh thủ lúc này tôi lại lẻn vào trong nhà tắm, nhét thêm cái cuộn giấy vào trong cái bồn cầu để cho nó tắc ngỏm luôn. Trên phòng khách lúc này, lão hầm cầm cái cuốn sách để mở ra, nhưng keo nó lại dính chặt quá. Lão cong cơm mông gồng cơ đít, xé một cái toạc, sách nó văng ra thành hai mảnh. Thế là đi tòng cái cuốn sách vừa mới mua xong. Lão tức quá bốc nguyên cái nắm kẹo để nhét vào mồm, nhưng lại phải co giò bạt mạng chạy xuống nhà vệ sinh. Anh em biết rồi đấy, bụng thì réo bồn cầu thì tắc. Khán giả lúc này thì chỉ có cười không ngậm được mồm thôi. Và pha chốt hạ cuối cùng, sau khi lê lết từ dưới nhà vệ sinh lên, lão mở máy đánh trứng để làm bánh. Lão hồn nhiên cầm chai sữa nước tắm lên, đổ vào trong máy đánh trứng. Xà phòng nó tung tóe hết cả ra, bọt xà phòng nó trắng xóa cái bàn bếp luôn mà. Quá tuyệt vời luôn, rating của nhà đài là chạm nóc luôn đó. Sang ngày hôm sau, tôi sang nhà lão béo không sớm mà cũng không trễ. Chủ yếu là vì nghe tiếng đàn nó tra tấn lỗ tai, nên là phải sang tận nhà để xem thế nào. Hóa ra là lão mới sắm được cái cây đàn để tập tành nghệ thuật anh em ạ. Tôi lẻn vào sảnh trước, ngay đó có một cái túi đựng đồ. Bên trong tôi lấy được một cái quả bowling siêu nặng. Đúng lúc đó có một quả bóng từ cửa sổ bay vào, chắc là của mấy đứa nhóc hàng xóm nó sút vào đây. Vừa lấy được quả bowling mà lại nhìn thấy quả bóng thì biết làm gì rồi đó. Tiện tay tôi mở cái tủ ở sảnh, lấy được thêm cây bút lông nữa. Đang mải lút đồ thì nghe tiếng bước chân của lão đi xuống. Tôi vội vàng chui tọt vào trong tủ quần áo để trốn. Hóa ra là hôm nay lão có nhã hứng đi ngửi hoa ở sảnh để xả stress. Đợi lão ngửi chán chê xong, lão sẽ lên trên lầu để chơi đàn. Tôi lẻn vào trong nhà tắm, lút được một cục xà phòng. Bên trong tủ thuốc thì không có gì cả, bù lại thì có được thêm cuộn giấy vệ sinh nữa. Không nói nhiều, tôi nhét nó luôn vào trong cái bồn cầu để cho nó tắc ngỏm. Nhân lúc lão đang mắng mấy đứa nhỏ ở trước nhà, tôi lẻn lên trên phòng đàn, chôm ngay cái điện thoại không dây trước cửa, tiện tay lấy cây bút lông sáng tác lại cái bản nhạc phổi của lão cho nó thêm phần thăng hoa hơn. Tôi căn lúc lão bước ra khỏi bếp, tôi lẻn vào trong nhà bếp, thả cục xà phòng vào trong cái vũng nước ở trong bếp để cho nó trơn hơn. Tủ lạnh hôm nay tôi lấy được thêm miếng phô mai nặng mùi, kèm với đó là một quả trứng. Quả trứng thì quá quen rồi, lại cứ ném thẳng vào trong lò vi sóng thôi. Giờ thì tôi sẽ đứng trước cửa sổ để chờ quả bóng của bọn nhỏ mà bay lên một cái thôi, tôi sẽ cháo quả bowling ngay lập tức. Kịch bản 2 bắt đầu. Lúc này lão đang lên phòng đàn và bắt đầu dạo phím đàn theo những nốt nhạc tuyệt đỉnh mà tôi vừa mới chế. Sự mãnh liệt của âm nhạc khiến lão đánh sung quá đến mức là cái nắp đàn nó sập xuống, kẹp luôn mấy cái ngón tay của lão. Cùng lúc đó mấy đứa nhóc nó cũng sút quả bóng bay vào. Tôi nhanh tay cháo quả bowling vào vị trí, rồi vắt giò lên trên cổ để chuồn lẹ.
Lão béo ôm tay đau đớn, mặt hầm hầm đi đến cửa sổ. Nhưng để đi đến được cái cửa sổ đó, lão phải đi qua mấy cửa ải lận cơ. Ải một là cái lò vi sóng tung tóe khét lẹt, ải hai là cái cục xà phòng trượt ngã chồng vó. Trong lúc lão còn đang nằm đo sàn, tôi tranh thủ phác họa thêm vài đường nét lên trên tranh của mẹ lão, rồi tiện tay ném miếng phô mai vào trong cái chậu hoa của lão nữa. Lão lúc này thì lết mãi mới đến được cái cửa sổ, lấy đà sút quả bóng thật mạnh. Nào ngờ đâu quả bóng lúc này nó lại nặng như thế. Lão sút một cái mà chân của lão sưng to như cái đầu, cay cú tột độ. Lão ôm quả bowling ném thẳng xuống dưới cửa sổ. Tôi chỉ có nghe một cái tiếng á bên dưới thôi. Lúc này lão đang tức sôi máu luôn đấy. Lão đi xuống dưới sảnh để ngửi hoa để xả stress, xả đâu không thấy. Đập vào mặt là cái bức ảnh của mẹ lão bị bôi bác, máu lại dồn lên não. Vừa đúng lúc lão ghé mũi vào ngửi hoa, tôi bấm điện thoại không dây nhá máy vào điện thoại bàn của nhà lão. Lão lật đật chạy đến nghe điện thoại thì đầu bên kia lại không có ai trả lời cả. Cục tức nó lại tăng thêm một nấc nữa. Đặt máy xuống, lão béo cuối cùng thì cũng được hít hà chậu hoa yêu quý của mình. Nhưng hôm nay mùi nó lại hơi lạ nha, có vẻ như là nó hơi thum thủm. Lão bịt mồm bịt miệng chạy thẳng vào nhà vệ sinh để nôn thốc nôn tháo. Nào ngờ đâu cái bồn cầu lại bị tắc rồi, bực lại càng thêm bực. Còn khán giả trước màn hình thì được một phen cười khoái chí. Chiều hôm sau tôi lại mò đến nhà lão hàng xóm. Hôm nay lại đổi gió anh em ạ. Lão không xem tivi, cũng không chơi đàn, mà đột nhiên trổ tài vào bếp làm bánh anh em ạ. Ok, kệ lão, việc của mình bây giờ là đi gom đồ nghề cái đã. Lúc ngoài sảnh thì tôi có lấy được một cây bút lông với một lọ keo siêu dính. Tôi lẻn vào nhà tắm, có lấy được một trọn gói combo, nào là cuộn giấy vệ sinh này, một cục xà phòng, một lọ thuốc mọc tóc và thêm một chai kem cạo râu nữa. Tôi canh lúc lão ra khỏi nhà bếp, tôi lẻn vào mở tủ lạnh để lấy quả trứng. Ok, được rồi, bắt đầu set up nào. Đầu tiên thì vẫn là bài cũ, nhét quả trứng vào trong cái lò vi sóng trước đã. Tiếp theo là pha đánh cháo kinh điển. Tôi đổi lọ kem cạo râu với lọ kem làm bánh của lão, rồi thả nhẹ cục xà phòng ngay trên nền bếp. Sau đó nhanh chóng xuống dưới nhà tắm. Lúc này lão béo đang hớ hênh cầm cái đĩa bánh, vô tình đạp trúng cái cục xà phòng, ngã chồng vó lên trời luôn. Trong lúc lão còn đang nằm rên rỉ trên bếp, tôi ở dưới nhà tắm nhanh tay bơm keo siêu dính và trong chai dầu massage mặt của lão. Tiếp tục nhét cuộn giấy vào trong bồn cầu để cho nó tắc. Lấy lọ thuốc mọc tóc ra, đổ vào chai lăn nách của lão. Xong xuôi tôi chạy ra sảnh, phác họa lên bức tranh của mẹ lão nữa là xong. Và show tấu hài bắt đầu này. Lão lúc này thì mới đứng dậy được từ trên bếp, chít đầy kem lên trên bánh, rồi há mồm thật to để ăn trọn cái miếng bánh đó. Bị kem cạo râu sộc thẳng lên trên não của lão. Lão phun khắp nhà nhổ đấy nhổ đẻ. Chưa kịp nguôi cơn buồn nôn, lão lết xác đi vệ sinh răng miệng thì đập vào mắt cái bức tranh của mẹ lão. Máu lại tiếp tục dồn lên trên não rồi. Lão hầm hầm chạy tọt vào trong nhà vệ sinh, mở cửa ra thì lại thấy bồn cầu lại bị tắc. Căng thẳng tột độ, lão vờ lấy cái chai massage mặt vỗ bôm bốp lên trên mặt để hạ hỏa. Ai dè đâu nữa là keo siêu dính. Lão vờ đại cái chai lăn nách, chà vài đường vào trong nách. Chỉ sau một tích tắc thôi, từ nách của lão mọc nguyên ra một cái chùm lông, trông không khác gì cái đuôi ngựa cả. Khán giả lại được cái pha cười không ngậm được mồm. Tiếp tục ngày hôm sau, hôm nay thì tôi đến sớm. Nghe nói nhà lão mới mở rộng thêm tầng trên, đó là cái phòng ngủ của lão và ban công trước phòng ngủ. Dưới nhà bếp bây giờ thì thành cái chỗ làm gốm rồi. Còn phòng khách thì để lão điêu khắc tượng. Nay lão chơi nghệ thuật anh em ạ. Cũng có khá nhiều thứ mới mẻ đó. Ok, đi gom đồ trước nào. Tôi đi một lượt tầng dưới, tôi thao được một cái cờ lê, một lọ keo, một lọ thuốc tẩy. Bắt đầu làm việc được rồi. Tôi mang đinh kim thả thẳng vào cái ghế ngồi làm gốm của lão trước, rồi lôi cái cờ lê ra, sửa lại cái máy làm gốm cho nó từ lợn lành thành lợn què luôn, để tí nữa lão làm gốm cho nó đẹp. Ngó qua thùng rác thì có lấy được thêm cái vỏ chuối. Tôi thả luôn dưới sàn ngay bên cạnh cái máy làm gốm luôn. Đúng lúc đó lão cũng đang đi xuống để làm gốm. Tôi chạy một vòng để né mặt lão, vừa mới lên được cái phòng khách, chỗ mà lão dùng để điêu khắc. Phòng này thì có một con vẹt cho nên phải đi nhẹ nhàng một chút. Bên phòng gốm lúc này lão vừa mới đạp cái vỏ chuối nên vẫn còn đang nằm đo sàn. Tôi tiến đến gần cái ghế lão dùng để đứng điêu khắc, thao tác nhẹ vào nó để tí nữa lão đứng cho nó vững. Lên trên phòng ngủ, chỗ cái tủ đầu giường, tôi có lấy được một cái lọ bồ thuốc nổ chụp hình. Lúc này thì lão đã tiếp cận được cái máy làm gốm rồi. Vừa mới ngồi xuống tôi là bị mấy cái đinh kim nó ghim thẳng vào đít. Chắc là đít sưng quá trời sưng rồi đó. Trong lúc lão còn đang bực tức, tôi đổ thêm cái bột nổ chụp hình vào trong máy thêm cho lão, để tí nữa lão chụp cho nó nét. Xong chạy ra ban công, dùng cái lọ thuốc tẩy để vẽ lại cái bức tranh cho lão. Tiện tay lấy kéo cắt đứt dây, phóng sinh cho con chim của lão luôn. Lúc này dưới nhà thì lão đã giải quyết xong cái đinh rồi. Nhưng khi bật máy lên để nặn thì nó lại lạ thường lắm. Đất sét nó thành hình trụ, nó liên tục quật vào mặt của lão. Sau khi làm xong đồ gốm, lão hầm hực chuyển sang điêu khắc. Vừa leo lên trên ghế đứng thì cái ghế nó lại di chuyển, làm lão ngã sõng xoài luôn. Cây búa trên tay của lão văng đúng cái đầu của cái tượng, làm nó rụng luôn mà. Thế là hỏng luôn một cái kiệt tác rồi. Xong phần tượng, lão lên trên ban công để xem con chim thì phát hiện ra con chim nó bay mất tiêu rồi. Chưa hết, ngó qua bức tranh thì lại bị tẩy xóa nguệch ngoạc, không nhìn ra được cái hình thể gì cả. Cuối cùng là lão lôi cái máy chụp ảnh ra tự sướng. Vừa mới đứng tạo kiểu dáng, máy ảnh này được bơm khá là nhiều bột nổ, nó chụp một cái là lóa hết cả mắt. Khán giả lại được pha thích thú. Ngày hôm sau tôi đến khá là sớm. Đây là lần đầu tiên tôi thấy lão hàng xóm đánh răng rửa mặt buổi sáng đó. Nhưng vô tình lục trong cái tủ trước sảnh thì lấy được một cái bàn chải đánh giày. Vào trong bếp bới rác thì lấy được một cái vỏ chuối và một hũ mật ong bên trong tủ lạnh.
Tôi tiếp tục lẻn lên đầu giường của lão thì lấy được cái chìa khóa tủ thuốc. Sau cửa ban công thì lấy được một ít đất trồng cây. Tôi quay lại sảnh thì lấy được một ít đinh ghim. Dùng chìa khóa mở tủ thuốc thì lấy được một chai diệt cây cỏ. Tiện đang ở nhà tắm, tôi đổi luôn cái bàn chải đánh giày thay cho cái bàn chải đánh răng của lão luôn. Này lão có uống cà phê nữa cơ. Tôi thay bột cà phê bằng đất bón cây để lão uống cho nó bổ. Sau đó quay lại phòng ngủ của lão để trốn dưới gầm giường. Theo thói quen hôm nay của lão rất hay lên ban công để nằm phơi nắng và còn có sở thích tưới cây nữa. Tôi đợi cho đến khi lão đi xuống dưới nhà. Tôi lẻn ra ngoài ban công, đổ thuốc diệt cây cỏ vào trong cái bình tưới của lão. Đóng cây dù che nắng lại. Dưới nhà lúc này thì lão đang pha cà phê đất để uống. Trên này thì tôi rải thêm đinh ghim lên trên ghế nằm của lão. Thay mật ong vào trong cái chai chống nắng của lão. Lão béo lúc này đang bắt đầu uống cà phê, vừa mới đưa lên miệng là phun hết ra ngoài luôn. Lão chạy xuống dưới nhà vệ sinh để đánh răng, nhưng bàn chải bị tôi cháo rồi. Răng của lão khi chà là đen thui luôn. Lão quay lại ban công để nghỉ ngơi, nhưng vừa mới bước đến đầu giường thì đạp phải vỏ chuối ngã rỗng xoài. Lết mãi thì cũng đến được cái ghế. Lão không thèm nhìn mà cứ thế nhảy lên trên ghế để nằm. Thế là bị đinh ghim nó ghim vào mông cho. Lão gỡ đinh ghim rồi ung dung nằm tiếp, lấy kem chống nắng để thoa. Nhưng chất lượng của kem là mật ong. Đàn ong ở góc nhà nó đánh hơi được, nó phóng ra chích lão hàng xóm túi bụi. Người lão trông như cái bánh đa luôn. Lão lại mang cái cục tức trong người, xách bình tưới xuống dưới sảnh để tưới cây. Tưới xong cái là cái cây chết tươi luôn. Đang cây cú lại càng thêm cây cú. Ngày tiếp theo, tôi nghe nói lão mới mua một con heo con nên đến sớm để xem tình hình thế nào. Vẫn như mọi ngày thôi, tôi sẽ tranh thủ đi thu thập nguyên liệu trước. Vừa đến bếp thì thấy lão đang xuống lấy sữa cho heo. Tôi lại phải đánh một đường vòng sang phòng khách. Nay nhà lão có vẹt mà tôi lại không để ý, mà gây tiếng động khá là lớn nên thành ra bị lão hàng xóm phát hiện. Nên cũng hên là tôi còn nhanh chân chạy xuống dưới. Tôi đứng chờ cho lão chửi con vẹt xong rồi tôi lại tiếp tục mò lên trên tiếp, nhưng lại không để ý con vẹt nó chưa có ngủ, thế là lại bị nó phát hiện tiếp luôn. Nhưng lần này thì tôi không chạy xuống dưới nữa mà tôi chạy thẳng lên trên phòng ngủ của lão luôn. Tôi đi ra ngoài ban công thì lấy được cây xương rồng. Tôi cắm thẳng nó vào trong cái đồng hồ báo thức của lão luôn, rải thêm ít đinh ghim lên trên giường của lão nữa. Sau đó lẻn xuống dưới phòng khách lại và có lấy được một chai H2O dạng nước và vài miếng bánh quy cay chỗ con vẹt nữa. Vừa cầm miếng bánh lên thì con vẹt nó lại phát hiện. Tôi lại phải vắt giò lên trên cổ để chạy tiếp. Ở bên phòng bếp, tôi đổi cháo bình sữa thành H2O. Tiện tay thả luôn cái vỏ chuối xuống dưới sàn và cháo bánh quy ngọt thành bánh quy cay để tí lão cho con vẹt nó ăn. Lúc này lão chuẩn bị đi ngủ rồi. Lão vừa nhảy lên trên giường là dính luôn mấy cái đinh ghim của tôi rải. Trong lúc đó thì tôi cũng mò theo lên trên phòng ngủ của lão, vừa định đổ cái chai tương ớt vào trong cái bộ nhá của lão thì đột nhiên lão lại tỉnh giấc, thế là lại bị lão đấm cho một trận. Nhưng tôi nào đâu có sợ, tôi lại quay lại phòng ngủ của lão tiếp và lần này thì tôi đổ được cái lọ tương ớt vào trong răng của lão rồi. Còn thừa thời gian, tôi chôm luôn cái chìa khóa mở chuồng heo, nhưng khi vừa đi đến được cái cửa thì đồng hồ báo thức nó reo. Lúc này lão đã tỉnh giấc rồi, nhưng vì có xương rồng nên lão bị vướng lại một chút. Tôi lại có cơ hội để tẩu thoát. Lão lật đật sửa lại cái đồng hồ, lấy bộ răng đeo lại vào hàm mà không biết nó đã được tẩm ướp rồi. Đeo vô mồm một cái là phun lửa vì cay quá. Trong lúc đó thì tôi đã thả được con heo của lão ra ngoài rồi. Lúc này lão đang kiểm tra cái chìa khóa của chuồng heo nhưng lại không thấy đâu cả, mà lão cũng không thắc mắc gì luôn. Lão đi xuống dưới bếp để lấy sữa, lại đạp phải cái vỏ chuối mà tôi đã rải trước đó. Xong xuôi lão mang cái bình sữa xuống tìm con heo thì con heo đã làm một cái bãi to tướng giữa nhà rồi. Thúi online luôn đấy chứ. Lão cẩn thận nhốt con heo lại rồi cầm bình sữa lên lắc. Một tiếng nổ bên tai làm cái bum. Lão ngơ ngác còn không hiểu chuyện gì luôn cơ mà. Sau khi xong việc của con heo, lão quay lại phòng bếp để lấy bánh quy cho con vẹt. Con vẹt nó ăn phải bánh quy cay, nó phun lửa thẳng vào mặt lão luôn. Mặt lão đen thui như cháy. Thế là kết thúc chương trình hôm nay luôn. Trời chiều tối, nghe nói hôm nay lão có món thịt nướng. Liệu nó có phải là con heo hôm qua không nhỉ? Vì tôi thấy chuồng heo trống trơn rồi. Tôi lục tủ trước sảnh thì lấy được một cái co xiết. Trong tủ thuốc thì có một cái chai thuốc tăng trưởng, kèm với đó là một cái chai cồn. Trên bảng ghi chú thì có một ít đinh ghim. Trong tủ lạnh thì có một chai giấm. Thùng rác thì có một cái vỏ chuối. Lên trên đầu giường thì thó được một cái đôi dép cũ của lão. Lúc này lão đang ngoài ban công để nướng thịt. Tôi sẽ chui xuống dưới gầm giường để trốn tạm. Nhân lúc lão đang thưởng thức cái miếng thịt béo ngậy của lão, tôi bò ra ngoài để hành sự. Đầu tiên là dùng cái co xiết để bịt cái van bình chữa cháy. Dùng cồn thay vào mấy cái chai bia để tăng độ hỏa hoạn. Đổi nước tưới cây của lão thành nước tăng trưởng. Lúc này lão chuẩn bị lên nướng thịt tiếp này.
Khi lão cầm chai bia để đổ vào cái lò nướng, bất ngờ ngọn lửa nó phùng lên, vì nó là cồn dẫn lửa mà. Lão cuống cuồng chạy vào lấy cái bình chữa cháy, bóp cò thì bình nó không phun ra mà nó phun thẳng vào mặt lão. Trong lúc lão còn đang cuống cuồng dập lửa, tôi rải đinh kim lên trên ghế ăn của lão, đổi chai rượu của lão thành chai giấm chua. Sau khi dập lửa xong, lão bình tĩnh nướng tiếp, rảnh tay thì quay lại tưới cho cây ăn thịt. Nước tưới hôm nay thì có thuốc tăng trưởng, nó to lên bất thường. Nó quay sang đớp cho lão một phát, lão cũng đấm cho nó một cái, cây ăn thịt bất tỉnh tại chỗ luôn mà. To béo như lão cũng là một lợi thế đấy chứ. Tranh thủ lúc đó tôi nhét đôi dép cũ của lão lẫn vào trong cái đống thịt để tí lão ăn cho nó ngon miệng. Trong lúc đó lão mang miếng thịt xuống dưới bàn để ăn. Khi vừa mới ngồi xuống ghế ăn, đinh kim nó đâm cho nhói đít. Lão vừa ăn mà vừa ấm ức, cầm ngay ly rượu lên để tu, vừa vào đến miệng là phun ra liền, vì nó là giấm chua mà. Ăn như thế có vẻ chưa đủ no, lão chạy sang nhà bếp để lấy thêm vài miếng thịt nữa. Mắt quáng gà thế nào lại lấy đúng cái đôi dép mà tôi đã trà trộn vào, có vẻ như là màu sắc của nó giống miếng thịt quá thì phải. Nướng xong đôi dép, lão mang xuống bàn để ăn. Thế lão ăn ngon lành luôn mà, ăn sạch sẽ rồi mới nhận ra đó không phải là thịt. Tham ăn tục uống đến thế là cùng, khán giả lại được cười sung sướng. Hôm nay là ngày lão mở khóa hết mọi phòng. Dưới tầng hầm là chỗ giặt ủi, phía trên thì mở thêm phòng làm việc. Đặc biệt cái là thay con vẹt thành con chó rồi. Chỗ con chó nó đang nằm, tôi có lấy được một ít thức ăn cho chim. Bên bếp thì lấy được một ít bột giặt. Trong thùng rác thì lấy được dây điện cũ. Tôi mang nó xuống dưới hầm, cắm vào trong cái ổ điện gần đó để nó dẫn điện ra cái vũng nước. Dưới này tiện tay tôi lấy được một chai rượu vang cũ và một cái kìm trên bàn đồ nghề. Tôi dùng kìm tác động vào trong cái máy sấy của lão để cho nó chạy mượt hơn. Đổ luôn rượu vang vào trong cái máy giặt để lão giặt đồ cho nó sạch hơn. Lúc này thì lão vừa mới cho cá ăn xong, bây giờ chuẩn bị đi thu đồ phơi vào và bắt đầu ủi đồ đó. Tôi phải đợi cho lão xuống dưới giặt đồ tiếp, rồi lẻn vào trong phòng làm việc của lão. Trong này thì tôi lấy được một cái con dao dọc giấy, tiện thể cháo đồ ăn của cá thành bột giặt đồ luôn. Ngoài ban công thì tôi có lấy được một cái xẻng xúc đất nhỏ. Lúc này dưới hầm thì lão đang chửi đều vì thằng nào đã gài bẫy lão giật điện. Sau đó lão cho đồ vào trong máy giặt để giặt mà không để ý bên trong đó là toàn là rượu vang. Đồ đang màu trắng chuyển sang màu đỏ luôn. Tranh thủ lúc đó tôi lấy con dao dọc giấy để làm rách cái túi đựng bụi của máy hút bụi, dùng xẻng để bới tung đất bên trong cái chậu cây ra sàn. Lúc này lão đã giặt xong đồ rồi, bây giờ chuyển sang máy sấy đồ này. Máy sấy bị tôi tác động rồi, cho nên vừa cho đồ vào quay là mỗi món nó văng một hướng luôn. Giặt đồ xong, lão mang đồ lên trên để phơi thì lại đạp trúng mấy cái viên bi mà tôi đã rải trước cửa. Khi lão lên đến cái phòng khách thì hoảng hốt thấy đất vương vãi, nghi vấn là do con chó nó làm, nhưng mà con chó đang nằm ngủ ngon ơ cơ mà. Lão đành phải nai lưng đi dọn, xách máy hút bụi ra hút. Vừa mới bật máy lên, cái vết rách nó phun hết đất ra ngoài, càng hút lại càng thấy bẩn. Cuối cùng thì lão cũng mang đồ lên trên để phơi được rồi. Lúc này tôi đã núp sẵn dưới gầm giường rồi, đợi lão qua cho cá ăn bột giặt. Tôi chạy ra ban công chỗ phơi đồ của lão, thả ít đồ ăn lên trên đó để bọn chim nó bu lại và ỉa lên trên đồ của lão một ít. Sau đó là nhanh tay hạ cái bàn ủi xuống để cho cháy đồ của lão. Lúc lão đi ra kiểm tra thì thấy cái quần xịp của lão bị lủng cái lỗ to tướng rồi. Còn quần áo của lão phơi ngoài ban công, bây giờ thì toàn là phân chim thôi, cái không biết để đâu cho hết luôn á. Tiếp tục sang ngày tiếp theo. Hôm nay lão lại chơi thể thao, yoga, gục nhún, tạ tay, đạp xe và có cả nhảy dây nữa. Tôi nhanh tay lấy bi ở trong cái tủ ở sảnh, rồi chạy ngay xuống dưới tầng hầm để lấy một cái kìm và một cái lò xo lớn bên dưới đó. Bên trong cái túi thể thao trên sảnh, tôi lấy được một cái sợi dây cao su và một chiếc giày patin. Trong tủ thuốc thì có một cái lọ thuốc tăng cơ. Trong thùng rác thì lấy được một cái dây điện cũ. Tôi thả luôn cái chiếc giày patin ngay trên bếp, hướng mũi giày ra cái cửa sổ đang mở, rải bi trước cửa hầm. Tiện tay thì làm rối luôn cái dây nhảy của lão. Lão vừa xuống dưới bếp thì dẫm ngay cái giày patin, trượt lao thẳng ra ngoài cửa sổ. Trong lúc đó tôi dùng cái kìm để phá cái xe đạp điện của lão, lắp lò xo vô cái bục nhún. Ở trong cái tủ đầu giường, tôi lấy được một cuốn sách thắt nút dây và thay cuốn sách đó vào cuốn sách yoga của lão. Tiện thể cháo đồ ăn của cá thành thuốc tăng cơ luôn. Ở ngoài ban công thì tôi có lấy được một cái cưa nhỏ. Sau khi lão hoạt động dưới hầm xong, lão sẽ đi lên trên sảnh để nhảy dây, nhưng vô tình đạp trúng cái đống bi mà tôi rải. Nhảy dây thì bị dây nó quấn cho như bị trói. Trong lúc lão đang đi lấy sách yoga, tôi phóng xuống dưới tầng hầm, thay dây cao su vào cái chỗ tập tay của lão, lắp dây điện cũ vào chỗ cái vũng nước bị rỉ, lấy cưa làm mỏng cái thanh tạ đẩy của lão. Liên hoàn 9 phát chôn bắt đầu này. Khi lão cho cá ăn thuốc tăng cơ, cá nó nổi cơ bắp lên, nó đớp thẳng vào mặt lão luôn. Lão mang sách xuống tập yoga thì động tác nó đúng thật là thắt nút rồi đó. Lên bục nhún nhảy, vì bên dưới tôi có lắp một cái lò xo rồi.
Cho nên khi lão nhún một phát thì đầu lão cắm thẳng lên trên mái nhà luôn. Leo lên xe đạp điện thì tay cầm đi đằng tay cầm, bánh xe phụ tùng là rụng rời hết trơn. Lão tiếp tục xuống dưới hầm để kéo tạ tay, bị dây cao su nó đàn hồn nó kéo đập mặt vào tường luôn. Vừa hôn tường xong, bước thêm vài bước thì bị điện giật cho hói đầu. Đi nâng tạ đòn, vừa mới gồng đẩy lên thì tạ gãy làm đôi. Cái này gọi là căm bò ăn hành luôn đấy chứ. Ngày hôm sau tôi đến khá là muộn, lúc trời âm u sập tối rồi. Hôm nay lão lại có trò mới, lão đổi nghề sang làm thợ điện, thợ sửa ống nước, kiêm luôn cả kỹ sư chế tạo. Tôi xuống dưới kho thì trông được một cái kìm. Tủ ở sảnh thì lấy được một túi bi và một cái ghim kẹp vở. Trên bếp thì lấy được dây điện cũ. Trong phòng ngủ thì lấy được một cuốn sách tra tấn. Tôi đợi cho đến khi lão lên trên phòng làm việc để sửa điện. Lúc này tôi xuống dưới hầm, tháo cái ống nước bị vá để cho nước nó chảy lênh láng ra ngoài, rồi cắm cái dây điện cũ vào làm bẫy điện. Tiện tay thì khóa luôn cái van nước của lão lại và mở cái van nước nóng ra cho lão. Bi thì vẫn cứ để trước hầm thôi. Sau đó tiếp tục tráo cái bản vẽ của lão thành cuốn sách tra tấn, rồi dùng kìm làm hỏng luôn cái thang sửa điện của lão. Lúc này lão đang đi xuống để xem van nước và nhìn thấy van nước đã được khóa sẵn rồi, cho nên không cần phải làm gì nữa. Tôi đứng ngay chỗ con chó, cố ý gây tiếng ồn để cho con chó nó sủa. Lúc này lão nghe tiếng chó sủa, lật đật chạy lên trên để kiểm tra. Nhân cơ hội đó, tôi chạy xuống dưới tầng hầm để mở nước lại. Hồi nãy khóa là đánh lạc hướng lão thôi, còn bây giờ là phải mở ra này. Lão quay sang sửa cái van nước nóng, chả biết là vặn cái gì mà bị nước nó phun thẳng vào mặt cho. Trong lúc đó, tôi lẻn lên trên ban công, tháo lỏng lưỡi máy cắt của lão để tí nữa lão cắt cho nó mượt. Lúc này lão đang đi sửa ống nước, không biết là van nước đã được mở. Lão vừa mới thò tay vô vặn cái gì đó thì nước từ bên trong ống nước nó phun thẳng vào mặt lão. Sau khi sửa ống nước chán chê, lão quay sang đi sửa điện. Lão cũng khá là cẩn thận phải tháo cầu chì trước, nhưng khi lão vừa mới rời đi, tôi cắm luôn cái ghim kẹp vở vào trong cái ổ điện để nối điện lại cho lão. Lúc lão trèo lên cái thang để sửa điện thì thang nó sập luôn, tay lão còn đang cầm khoan dính trên trần nhà luôn mà. Trông lão có vẻ khá là bực rồi đó. Lão sửa lại thang rồi leo lên sửa điện, vừa mới thò tay vô cái dây điện là bị điện nó giật cho hói đầu. Trông hài cực kỳ luôn á. Lúc này lão béo khá là bực rồi, lão quay sang đi làm kỹ sư chế tạo, lắp ráp theo cái bản vẽ sách tra tấn. Thế quái nào lại ra nguyên cái ghế tra tấn y như đúc luôn. Trông có vẻ cũng có nghề phết đấy chứ. Và chốt hạ cuối cùng là cái máy cắt. Vừa mới bật máy là cái lưỡi nó văng thẳng xuống dưới nhà luôn. Không biết là có trúng ai hay không. Trông cũng nguy hiểm phết nha. Sang ngày tiếp theo, hôm nay thì lão không có sửa sang gì cả, mà đổi sang thú vui tao nhã là đi nghe nhạc. Ok, bây giờ tôi đi gom đồ trước đã. Đến cái phòng làm việc, trên cái bàn nó có một cái còi. Còi này là để chọc con chó đó, phải dùng đúng thời điểm nha, chứ không là phiền lắm đó. Bắt đầu răng bẫy nào. Đầu tiên tôi bôi keo siêu dính vào chiếc mũ mà lão mới mua. Quả bóng thì nhét vào trong cái kèn ở ngoài ban công. Đang làm thì vô tình lại gây tiếng động lớn và bị con chó nó phát hiện. Nó cứ sủa ầm ĩ lên thôi. May là tôi còn nhanh trí chui tuột xuống dưới gầm giường, mà con chó này nó ngốc y chang chủ của nó ấy. Giường ngay cạnh nó mà nó không phát hiện ra cơ. La mắng chó xong, lão tiện tay đội mũ vào thử, đeo cả huy chương và tạo dáng nữa cơ mà. Đến lúc tháo mũ ra thì nó dính chặt quá, rồi lỡ tay xé toạc thành hai miếng luôn. Đi tòng luôn cái mũ mới mua. Sau đó lão ra ban công để thổi kèn. Thổi thì không ra tiếng, nhưng nó thành kèn bong bóng luôn. Sau đó lão đi lấy chai tẩy rửa để đi lau chùi cúp của lão. Tôi nhanh chân đi trước một bước, bỏ sáp đánh giày vào trong cái lọ đó. Lão đi lau cúp cho sạch mà thành ra lại đen thui thùi lùi. Tôi tiếp tục xuống dưới tầng hầm, lắp lại cái bẫy điện, lấy cái nút ra để bịt cái nòng súng của lão lại, tiện thể nhét vào trong đó một viên đạn nữa. Lúc sau tôi thấy lão chuẩn bị hút tẩu. Tôi đứng ngay bên bếp để núp. Ở chỗ bếp này cũng có một cái còi để chọc chó. Tôi thổi cái còi đó để đánh lạc hướng lão, rồi chạy sang đổ thuốc súng vào cái tẩu. Lúc sau lão đi xuống, mở cái máy phát nhạc và đi lấy đĩa để chuẩn bị phát nhạc. Tôi lại tiếp tục dùng cái còi để đánh lạc hướng. Trong lúc đó, tôi dùng cái đinh để làm thủng cái loa của lão, để tí lão nghe cho nó hay hơn. Lúc sau lão xuống bật nhạc thì nghe như kiểu đĩa xước vậy đó. Lão bực mình chửi đổng lên. Chán quá đi châm điếu tẩu. Vừa mới châm lửa vào hút được một hơi thì nổ cái đùng.
Mặt mũi lão đen xì luôn. Bực dọc quá, lão xuống dưới hầm để nghịch súng. Tôi lẻn lên trên phòng ngủ của lão, nhét thêm con chuột vào trong cái hộp huy chương của lão. Đường xuống dưới hầm của lão lúc này thì cũng không êm ả một chút nào cả. Nào là đạp bi này, rồi đến đạp dây điện này. Lúc lão cầm được khẩu súng, bình thường thì không có đạn, hôm nay lại có đạn, nhưng đạn lại bị kẹt. Thuốc súng nó bật ngược lại mặt lão, nên lại bị cháy đen thui mặt luôn. Và chốt hạ cuối cùng của ngày hôm nay, lão lên tự sướng huy chương. Lúc thò tay vào hộp để lấy, con chuột dữ dằn nó đớp cho một phát lạ oai oái luôn. Thế là kết thúc chương trình của ngày hôm nay. Có vẻ như là ở nhà ngột ngạt quá, gia đình lão thuê du thuyền để đi du lịch. Tôi cũng leo lên đi cùng cho nó vui. Và nay có sự xuất hiện của bà vợ nữa. Thân hình của bà vợ lực lưỡng thì khỏi nói rồi. Hai vợ chồng lão thì hoạt động ở trên khoang trên, còn khoang dưới là khoang của tôi. Dưới này thì tôi có lấy được một cái ghim tóc, tôi dùng nó để mở khóa cái tủ công cụ bên cạnh và lấy được một cái cờ lê. Kèm với đó là một cái con dao bấm. Tôi mò lên trên chỗ bà vợ thì thấy bà khá là hiền, không có tác động vật lý hay là ác cảm gì với tôi cả. Nhân cơ hội đó, tôi lấy con dao bấm tháo luôn cái chân bàn ăn đang bị lỏng, rồi nhanh chân chạy xuống dưới khoang tàu. Lão hàng xóm lúc này vừa mới đi ngắm biển quay lại. Tôi lẻn sang khoang bên dưới bên phải và chôm được một cục xà phòng. Tôi phóng lên trên chỗ ngắm biển của lão, lấy cờ lê để tháo bung cái rào chắn ra, rồi quăng cục xà phòng vào cái vũng nước để cho nó trơn hơn. Lúc này lão đang đi lại bàn để ve vãn vợ, vừa chống tay lên bàn là cái rầm, nguyên cái bàn đồ ăn nó ụp xuống. Bà vợ cay cú lại nắm cổ lão hàng xóm đấm liên tiếp không trượt phát nào, bắt lão phải cặm cụi sửa lại cái bàn để cho bà vợ ăn tiếp. Ngay lúc đó tôi thấy có một cái muỗng lớn nó rớt ra khỏi bàn. Tôi nhanh chân quay lại đó để nhặt. Lúc này lão hàng xóm đang đi ngắm biển rồi và đạp trúng ngay cục xà phòng, trượt bay ra khỏi cái khoang tàu. Biết chắc khả năng kiểu gì lão cũng quay lại từ phía bên này. Tôi tranh thủ múc một muôi sốt mì ý rồi chạy xuống khoang bên dưới để chờ. Lúc này lão sẽ đi sửa cái lan can. Tôi đứng đợi cho đến khi lão đi qua bên kia, rồi chạy lên trên đổ cái muôi sốt mì ý vào trong cái mũ thuyền trưởng của lão. Lúc lão quay lại để thử cái mũ, lão còn ngó ngang ngó ngửa để xem có ai hay không. Sau đó mới úp lên trên đầu, đội lên một cái là mì nó tràn xuống dưới mặt, không khác gì cái tô mì úp ngược cả. Lão cay cú quá không làm gì được, lão ngấu nghiến cái dép để cho bỏ tức cơ mà. Sau một chuyến đi dài, lão hàng xóm đã cập bến tại bờ biển Trung Hoa. Có vẻ đây là nơi dừng chân đầu tiên rồi anh em ạ. Để xem ở đây sẽ có gì để giăng bẫy nào. Trong cái đống xương ở phía trên, tôi nhặt được một cái vi cá mập. Phía bên hòn non bộ, tôi lấy được một cành tre hay là cành trúc gì đó. Còn bên chỗ bà cô đang nằm này, có một cái tấm biển quảng cáo có hình con cá mũi cưa anh em ạ. Nhân tiện nói đến cái bà này thì không phải là vợ của lão béo đâu. Bà ấy chỉ là khách du lịch đi cùng chuyến thôi. Tôi mới nhận được thông tin từ video phần trước đó. Sau khi lấy được một cái mõm cá đầu cưa, kèm với đó là một cái xô nhựa rỗng, ngoài ra còn hốt được một mớ rong biển nữa cơ. Lão hàng xóm lúc này thì đang đi ngắm cái hòn non bộ rồi. Tranh thủ lúc đó, tôi lấy cái vi cá mập và gắn vào con tàu ngầm đồ chơi của thằng cu con. Ngay cạnh chỗ thằng cu con, tôi thấy có một cái tổ cua biển. Tôi lấy cây tre ra để thọc ngoáy để câu một con cua. Dưới bãi biển này thì hết đồ rồi. Tôi quay lại phía trên sảnh, tôi dùng cái xô nhựa rỗng để vớt con cá trình điện bên trong cái bể cá này. Sau đó là chạy sang cái hòn non bộ, dùng cái mõm cá mũi cưa lỏng cái lan can của cầu. Tiện tay thì trút luôn cái xô cá trình điện xuống dưới hồ để tí nữa cho lão béo tắm cho nó sướng. Lúc này thì lão béo vừa mới ngủ nghỉ xong, đang mò xuống dưới biển để tắm. Con tàu ngầm của thằng cu con được gắn vi cá mập, trông nó bơi lượn như một con cá mập thật luôn mà. Được cái là thằng cu con này cũng biết hù lão hàng xóm lắm cơ, làm lão hoảng hốt tí thì ngất xỉu dưới đó. Sau khi tắm xong, lão lại lết lên trên cái hòn non bộ. Tranh thủ lúc đó, tôi lẻn sang chỗ nghỉ ngơi của lão để thả con cua vào cái thùng nước đá của lão. Lúc này bên trên cái cầu của hòn non bộ, lão hàng xóm quen tay tì dựa vào trong cái thành lan can của cầu, và cứ như thế là lão cắm đầu xuống dưới hồ và được con cá trình điện nó chăm sóc nhiệt tình dưới đó luôn. Trong lúc đó ở dưới bãi biển, tôi hạ cái bồ cào ở ngay gần đó xuống, rải lên trên một lớp rong biển để ngụy trang. Như vậy là xong việc rồi đấy. Lão béo ngắm hòn non bộ với cả cá trình điện xong, chắc cũng khá là mệt rồi, cho nên quay lại chỗ để nghỉ ngơi. Lúc vừa mới tỉnh giấc, lão lại theo thói quen thò tay vào trong cái thùng nước đá để lấy nước, và bất ngờ bị con cua trong đó nó kẹp cho sưng cả tay. Vừa mới ngủ nghỉ xong, lão lại tiếp tục đi tắm để hạ hỏa. Nhưng mắt mũi thế nào, lão không hề nhìn thấy cái bồ cáo đã được tôi ngụy trang cẩn thận bên dưới cái lớp rong biển. Lão tự tin bước tới, bị cái cán của bồ cáo nó đập thẳng vào mặt luôn. Khán giả lại được pha cười sung sướng. Sau khi rời khỏi cái bãi biển đó, gia đình nhà lão hàng xóm chọn được một chỗ view cực đẹp. Nó ở ngay trên cái vạn lý Trường Thành luôn. Chỗ này trông thế cũng khá là tiện nghi nha. Ui, lão béo còn tự dựng hẳn một cái bục phát biểu tự sướng luôn mà, làm màu như kiểu là thủ tướng chính phủ gì đó luôn á. Thôi được rồi, không lôi thôi nữa. Tôi bắt đầu đi kiếm đồ trước nha. Tôi lục được bên trong túi của bà khách du lịch một cái quần tất hay là quần lưới gì đó của bà ấy. Ngay cạnh đó còn có một cái tô súp siêu cay nữa cơ. Tôi lẻn lên trên chỗ cái bục phát biểu của lão béo, có lấy thêm được một cái viên đạn pháo và một cái lọ dầu máy. Có đồ chơi rồi, tiện tay thao tác luôn. Tôi thay cái dây của máy phát điện bằng cái quần tất lưới để tí nữa lão phát biểu cho nó mượt.
Sau đó tôi lẻn sang khu nhà vệ sinh, có lấy được một cái cờ lê. Tiện tay tôi dùng cái lọ dầu máy tra vào trong cái hệ thống xả nước của nhà vệ sinh để cho cái cần gạt nó hạ thấp xuống. Ngay bên dưới đó là cái khu vui chơi của lão. Lão còn chơi cả cái trò chém hoa quả nữa cơ. Tôi nhét quả pháo vào bên trong cái lõi dưa hấu để tí lão béo chém cho nó bén. Rồi tiện tay tác động một chút vào trong cái xe đạp của lão để cho nó từ lợn lành thành lợn què luôn. Kịch hay bắt đầu này. Lão béo lúc này thì đang bắt đầu phát biểu. Vừa mới đứng vào cầm mic nói được vài câu thì cả cái hậu trường nó rung lắc. Bức tranh từ trên đầu của lão rơi xuống cắm thẳng vào đầu lão luôn mà. Trong lúc lão còn đang chật vật với cái buộc phát biểu, tôi quay lại nhà vệ sinh, đổ luôn cái tô súp siêu cay vào trong cái cuộn giấy vệ sinh để tí lão chùi cho nó sạch. Sau khi phát biểu xong, lão béo lết sang nhà vệ sinh để giải quyết nỗi buồn. Sau khi vừa mới giải quyết xong, lão với tay lấy cái cuộn giấy vệ sinh mà đã được tôi tẩm súp siêu cay để chùi thì ối rồi ôi luôn. Cái cảm giác cay cay tê tê nó sộc lên, nó thốn gì đâu luôn ấy. Lão béo nhảy dựng lên, vội vàng giật lấy cái van nước để xả, nhưng lại kéo trúng cái van của mình nước chứa. Một khối nước từ trên đầu nó ập xuống, trông nó không khác gì lũ về quét làng luôn. Lão béo lúc này đang cay cú ấm ức lắm đấy. Lão lết xuống cái khu giải trí để chơi trò chém hoa quả để xả stress. Vừa mới quăng quả dưa hấu lên và vung tay để chém thì viên đạn pháo bên trong đó nó rơi thẳng vào đầu lão luôn. Trông nó thốn vãi chưởng luôn đấy. Tức quá hóa rồ, lão quyết định là lấy xe đạp ra để đạp vài vòng cho nó khuây khỏa. Nhưng chỉ vừa mới đặt mông lên trên yên thì tay lái đi đằng tay lái, bánh xe đi đằng bánh xe, mỗi phụ kiện của xe nó rớt ra một mảnh. Lão ngã chồng vó luôn. Ngày hôm sau, tôi tiếp tục bám trụ ở cái địa điểm đó. Hôm nay thì có xuất hiện một NPC mới, một ông thầy gõ cồng chiêng và có cả thằng cu con của bà khách du lịch nữa. Ok, vào việc thôi. Ngay cạnh chỗ tôi đứng là có một cái máy gắp thú. Tốn một chút công sức thì tôi cũng gắp được một con thú nhồi bông. Tôi mang con gấu đó và đổi với thằng con của bà khách du lịch để lấy quả pháo bạt ti của nó đang cầm. Ngay cạnh đó có một cái đống đá, tôi tiện tay nhặt luôn một viên. Ngay bên cạnh còn có một cái kéo tỉa cây nữa. Lẻn xuống khu bên dưới, tôi lượm được một cái tô sứt mẻ. À, bữa nay thấy lão hàng xóm có tập tành võ công anh em ạ. Lão dùng đầu đập gãy ván gỗ. Tôi thấy thế thay luôn cái tấm ván gỗ bằng cái cục đá để tí lão đập đầu cho nó chất lượng. Ngay bên cạnh còn có một cái cán dù hỏng. Tôi bẻ luôn để lấy cái cán đó, rồi chạy lên trên chỗ ông thầy gõ cồng chiêng để lắp vào cái cán gõ cồng chiêng cho nó dài thêm một chút. Chỗ ông thầy này có một cái thùng dầu mỡ. Tôi dùng cái tô sứt mẻ để múc lấy một ít. Sau đó là quay lại xuống phía dưới để bôi lên trên cái cán xe kéo của bà khách du lịch để tí lão béo lấy le với bà này cho nó rực rỡ. Xong việc tôi quay lại chỗ ông thầy để múc thêm một cái tô dầu mỡ nữa. Lúc này lão béo đang chuẩn bị sang kéo xe cho bà khách du lịch rồi. Tôi quay lại cho cái quầy bánh mì xúc xích, cháo ngay một cái cục xúc xích bằng một cái quả pháo bạt ti mà tôi đã đổi được với cái thằng cu con lúc nãy. Trong lúc đó, lão béo đang giao oai với cả bà khách du lịch, nhưng vì dầu mỡ nó dính ở cán, lão béo vừa mới nhấc cái cán xe lên, còn chưa kéo được bước nào thì cái xe kéo nó lật ngửa ra đằng sau. Thế là lão béo lại bị bà khách du lịch nó đấm cho một trận. Ấm ức trong lòng, lão lết ra góc sân để vận khí, định dùng đầu đập vào cái ván gỗ để luyện công, nhưng lão đâu biết là tôi đã thay vào trong đó một cục đá rồi. Dùng đầu gõ một cái mà choáng váng mặt mày luôn đấy chứ. Ok, trong lúc lão đang choáng váng, tôi đang có mặt ở cái chỗ dây chuyền đá quý của lão, dùng kéo cắt tỉa cây để làm hỏng cái sợi dây chuyền của lão. Kế bên là cái bình gốm quý, tôi lấy cái tô dầu mỡ để bôi lên trên đó. Chỉ cần lão bất ngờ cầm cái dây chuyền lên và sẽ vô tình làm bể luôn cái bình gốm này. Lúc này thì lão béo đang đi xem cồng chiêng rồi. Ông thầy kia thì bị mù, cầm cây chày gõ một cái chát. Do chày bị tôi nối dài thêm, cho nên gõ một phát là trúng luôn bi tơ của lão béo. Đi xem thôi mà cũng bị ăn đòn. Đói bụng quá, lão lẻn sang cái quầy bánh mì xúc xích miễn phí để trộm lấy một cái ăn lót dạ. Nhưng lão không biết là tôi đã nhét vào trong đó một cục pháo. Lão cứ thế bỏ một phát hết sạch vào trong miệng, rồi nó lòi ra một cái sợi dây nén. Lão giật một cái là nổ cái đùng, giấy kim tuyến là bắn tung tóe từ trong miệng lão ra luôn. Tham ăn tục uống cũng là một cái tội đấy. Tiếp theo lão xuống bên dưới để ngắm dây chuyền ngọc, vừa mới cầm lên định ướm lên trên cổ thì hạt đá nó rụng rời hết trơn. Lão béo giật mình lùi về phía sau, vô tình va làm đổ cái bình gốm. Cái bình nó rớt thẳng vào người lão, nhưng cái bình đó được tôi bôi dầu mỡ khá là trơn, và cứ thế là tuột tay rơi thẳng xuống dưới đất. Cái bình nó vỡ tan tành luôn. Pha này có được gọi là một công đôi việc không? Sau một chuyến nghỉ chân ở Trường Thành xong, gia đình lão lại chuyển ra bờ biển, chắc là chuẩn bị lên đường đến địa điểm mới rồi. Nay nhà lão chơi lớn, thuê cả một ông đầu bếp đứng chầu trực luôn mà, không biết là bán cái món gì ở đây nữa. Ok, vào việc nào. Trong lúc tôi đang đi lục lọi thì tự nhiên ông đầu bếp lại tháo cái mắt kính để ở bên cạnh. Tiện tay tôi thó luôn cái mắt kính của lão. Ngay cạnh đó là một cái chuồng vịt. Tôi thò tay vào bên trong và lấy được một quả trứng. Sau đó lẻn qua khu hòn non bộ. Bên này tôi thấy có một cái thùng hàng, lục bới bên trong thì lấy được một cái ruột xe đạp. Tiếp theo chạy xuống cái chỗ bà khách du lịch. Ngay cạnh đó là một cái mỏ neo. Tôi có lấy được một cái sợi dây thừng từ đó. Ngay bên cạnh là cái bàn chơi bóng bàn. Tiện tay tôi cháo luôn cái quả bóng thành quả trứng vịt. Lúc này lão béo vừa mới chơi lướt ván xong, đang lên trên chỗ đầu bếp để ăn uống. Nhân cơ hội đó, tôi lẻn sang khu vui chơi của lão và có chôm được một quả pháo nổ. Vừa mới lấy được quả pháo thì lão đi xuống. Tôi phải vắt chân lên trên cổ để chạy ngược lên trên cái hòn non bộ. Trên này hồi nãy tôi lấy sót đồ, nó còn một cây búa với một ít đinh nữa.
Ở ngay chỗ hòn non bộ nó có hai cái tượng sư tử đá. Tôi nhét quả pháo vào cái cổ của một cái tượng, rồi dùng mắt kính của ông đầu bếp để tích tụ ánh sáng của mặt trời. Tia sáng nó chiếu vào và đốt cháy quả pháo. Lúc pháo nó nổ thì nó rớt luôn cái đầu sư tử đó ra. Cái đầu này tí thay vào cái chỗ đống cát của thằng cu con á. Lão béo lúc này đang chơi bóng bàn rồi. Tôi tranh thủ chạy sang chỗ đầu bếp, nhét cái ruột xe trộn lẫn vào trong cái nguyên liệu chế biến đồ ăn. Lúc này lão béo đang chơi bóng bàn, vừa mới cầm vợt lên để phát bóng thì quả trứng vịt nó bay thẳng vào mặt của bà khách du lịch. Đang yên đang lành tự nhiên bị ăn trứng sống. Bà điên máu đấm cho lão một trận như tử. Bị ấn đấm khá là đau. Lão hầm hực đi chơi lướt ván. Ngay kế bên là cái giàn pháo hoa. Tôi nhanh tay buộc cái sợi dây thừng vào trong đó, rồi chạy lên phía trên để trốn. Xong là chạy xuống cái khu lướt ván của lão, dùng búa và đinh để đóng cố định thật chặt hai cái giày trượt ván nước của lão. Vừa mới xỏ hai chân vào trong giày, tay tự tin cầm cái dây kéo, rồi ra hiệu cho cano nó chạy. Thay vì lướt sóng tung bay, lão bị thuyền nó kéo cho uống no nước luôn. Sau khi lướt ván xong, lão lên bờ để đi ăn xế. Trong lúc đó tôi lẻn sang chỗ thằng cu con đang chơi đắp cát, nhanh tay cháo cái đống cát thành cái đầu sư tử thật. Ở quầy đồ ăn, lão béo đang nhai cái ruột xe tươi rói, vừa mới bỏ vào miệng nhai được mấy cái là nhè ra ngay. Lão quay sang mắng vốn đầu bếp, thế là bị ăn ngay cái chảo vào mặt. Cay cú tột độ, lão lết xuống chơi pháo hoa. Quả pháo khá là to, vừa mới châm lửa vô là nó bay vút lên trên trời. Sợi dây thừng nó quấn vào chân kéo lão đi theo luôn mà. Lão béo khá là cay cú, quay sang định phá thằng cu con, nào ngờ đâu nó không phải là cát. Đá một cái mà sưng cả cái chân luôn. Bị thằng cu con nó cười quê mà không làm gì được. Ngày tiếp theo, đúng như những gì mà tôi đã dự đoán, nhà lão béo đang di chuyển đến một cái địa điểm khác rồi. Và chuyến này thì có sự góp mặt của bà mẹ và con chó của lão nữa. Đầy đủ yếu tố gia đình rồi đó. Lão này có trò xem chó chơi thú bông, trông thái biến vãi. Còn bà mẹ thì hơi bẩn tính nha. Ngồi đệm hết êm rồi là ném thẳng xuống dưới biển luôn, rồi bắt thằng con đi lấy cái mới. Con tàu này hình như là không có ai quản thì phải. Trong lúc đó tôi bắt đầu đi gom đồ, có lấy được một cái sợi dây cao su, một cái đệm xì hơi. Khi bà mẹ lão béo chuẩn bị đi ngủ thì bắt lão mang con chó đi dạo. Tôi đợi lão béo đi khỏi chỗ đó, tôi lẻn sang chỗ con chó để trộm lấy cái tấm thảm của nó. Vừa mới lấy xong thì bà mẹ tỉnh giấc. Tôi phải đợi cho bà ấy ngủ tiếp, rồi lẻn qua để móc một cái lọ keo dán răng giả nữa. Tiện đường tôi lẻn xuống chỗ lão bán thú bông. Tôi đặt con thỏ bạn tình của con chó vào trong đó, lắp thêm dây cao su vào bên trong súng của lão nữa để cho nó có độ đàn hồi. Tiếp theo là cái tạ đẩy của lão. Tôi thay cái khăn lau bằng cái thảm của con chó. Lão hàng xóm lúc này thì đang chơi trò ném bom câu cá. Tôi đợi lão chơi xong rồi lẻn lên trên đó. Đầu tiên là nhét cái đệm xì hơi vào trong cái tấm đệm của mẹ lão, rồi bôi keo vào trong mấy cái quả bom câu cá của lão nữa. Xong rồi đấy, bây giờ trốn xem phim nào. Lúc sau, khi lão ôm con chó đi dạo, chỗ lão dạo đầu tiên là cái chỗ bắn thú bông. Lão đặt con thỏ lên trên máy. Con chó nó thấy thế nó nhảy lên ôm con thỏ. Lúc này có vẻ như là lão không để ý, quay đi lấy cây súng, rồi bấm nút để cho con thú bông nó bay lên trên trời. Lão cầm súng ngắm bắn, lúc kéo lại là cả con thỏ bông lẫn con chó bay đập vào mặt lão. Con chó nằm bất tỉnh tại chỗ luôn. Nhìn cái cảnh này là biết chuyện gì rồi đó. Bà mẹ từ trên chạy xuống cho lão một trận. Tiếp theo lão sang chỗ đẩy tạ. Tiện có bà khách du lịch ở đây, lão nâng tạ để ra oai, nhưng lão lại không biết cái tấm khăn đó là thảm của con chó. Bọ chét bên trong thì quá trời, nó cắn cho lão gãi rồi buông cả hai tay. Thế là bị tạ nó đè cho. Bà khách du lịch lại được pha cười quê lão, cày không biết để đâu cho hết. Sau khi đi dạo một vòng, lão mang con chó về chỗ cũ, rồi quay lại chỗ thùng bom mìn để chơi trò câu cá bằng bom. Lão mạnh dạn châm lửa bom để ném. Bất ngờ là bom vẫn còn dính trên tay của lão luôn. Lúc lão nhận ra thì quá muộn rồi. Đúng lúc đó bà mẹ thức dậy và muốn thay tấm đệm ngồi mới. Lão chạy vội đi lấy. Bà mẹ vừa đặt cái tấm đệm xuống ngồi thì một cái tiếng bẹp. Mặt mũi bà mẹ ngại đỏ bừng luôn. Thế là lão béo lại bị một trận nhớ đời. Sau một chuyến đi dài, gia đình nhà lão béo lại cập bến tại một bãi biển của Ấn Độ. Chỗ này hoành tráng phết anh em ạ, có cả voi luôn kìa. Để xem ở đây có gì nào. Đi gom đồ trước nha. Chỗ cái lò nướng tôi có thó được một cái gắp than. Xuống chỗ cái đống xe cũ tôi có lấy được một cái lò xo lớn, một cái bàn đạp của xe. Tôi cầm cái gắp than xuống ngay cạnh chỗ bà khách du lịch để gắp một con cua biển. Lúc này thì lão béo đang mải trêu voi. Tôi nhanh tay nhặt một con nhím biển ở dưới cát, rồi chuồn lẹ vì lão đang đi xuống. Phía bên này thì có thằng con của bà khách du lịch đang ngồi chơi cát. Biết tính lão béo hay chọc phá đám trẻ con, tôi thả luôn con cua vào trong cái vũng nước ngay đó. Bên chỗ tấm khăn tắm của lão, tôi có lượm được một cái chai rượu mạnh. Tiện tay thì thả luôn mấy con nhím biển lên trên khăn của lão luôn. Ở bên trên cái chỗ hồ bơi, bà mẹ của lão thì vẫn đang nằm ngủ. Tôi nhét cái lò xo xuống bên dưới cái tấm ván nhảy để tí lão nhảy cho cao cho xa. Sau đó ghé qua cái quầy bán nước, tôi đưa luôn cái chai rượu mạnh cho ông đứng quầy.
Ông ấy tu một hơi mà ngất luôn. Thế là tôi có thể chôm được cái xô rỗng bên cạnh rồi. Lão béo lúc này thì đang đi trêu cái thằng cu con của bà khách du lịch. Lão ác ý tung chân để phá, mà không ngờ lại đá trúng con cua, bị nó kẹp ngay cái ngón chân. Lão đau đớn loạng choạng về phía sau, ngã lên trên cái tấm khăn tắm, thì đè ngay lên trên mấy con nhím biển. Lão giật bắn người lên trên cao, rồi té lên trên cái lâu đài cát của thằng nhỏ. Thằng bé nó khóc òa lên gọi mẹ. Bà khách du lịch nghe thế chạy qua, tung một cú đấm ngàn cân. Lão béo đập mặt vào cái biển quảng cáo luôn mà. Uy lực vãi chưởng. Trong lúc lão béo đang bị ăn đấm, tôi xách cái xô rỗng sang bên cái hồ nước để lấy đầy một cái xô nước đó, rồi mang cái xô nước đặt ngay cạnh con voi. Tí nữa sẽ có trò vui ở đây đó. Sau đó tôi xuống lại cái chỗ bà khách du lịch để gắp lấy một con cua thứ hai, rồi nhét con cua vào bên trong cái vỏ ốc mà lão béo hay dùng để nghe tiếng gió biển. Lúc này lão béo đang lên hồ bơi để nhảy cầu, vì cái cầu đó được gắn lò xo và nó nảy cực kỳ mạnh luôn. Bật một cái mà lao thẳng tới cái chỗ bà mẹ đang ngủ. Nhưng hên cho lão là có cái mái che phía trên, chứ không là no đòn rồi. Nhưng nhờ có va đập đó làm cái cần thu mái nó hạ xuống. Lão hú hồn hú vía lật đật tháo ngay cái lò xo ra, nhưng lão khá là sơ ý lại vứt nó ngay cạnh đó luôn. Đợi lão sang trêu con voi, tôi lẻn lên trên nhặt lại cái lò xo rồi lắp lại vào trong cái ván nhảy. Lúc này lão béo đang phun nước vào con voi. Con voi lúc này thì được trang bị cái xô nước rồi, nó hút nước trong xô nó phun ngược lại luôn. Lão không ngờ tới chuyện này luôn mà. Tiện thể rút luôn cái bàn đạp xe ra, gắn vào trong cái cần thu mái để thu cái mái che lại luôn. Xong phim rồi đó, bây giờ có thể xem phim được rồi. Khá là bực mình, lão xuống chỗ cái vỏ ốc, áp tai vào để nghe tiếng gió nhưng mà lại không bị làm sao cả. Nhưng khi lão đưa cho bà khách du lịch nghe thì con cua nó cạp ngay vào cái tai của bà khách du lịch. Lão béo không biết giải thích thế nào, nên là bị bà khách du lịch đấm cho một trận nữa. Lão cay cú chạy lên trên hồ bơi để làm một pha nhảy nhớ đời, và lần này thì không có mái che nữa. Lão nhún một cái mà vồ thẳng vào bà mẹ luôn. Bà mẹ bật dậy cho lão béo một trận. Khán giả lại được pha cười sung sướng. Sau khi vui chơi giải trí ở cái bãi biển đó xong, gia đình nhà lão béo quyết định là ghé một cái khu nghỉ dưỡng cao cấp, có đầy đủ tiện nghi và các trò chơi giải trí nữa. Hôm nay trong túi tôi có mang theo một con dao bấm, có thể bắt tay vào hành sự luôn được rồi. Ngay chỗ tôi đang đứng, tôi lượm được một bình xăng và một hộp diêm. Vừa quay ra thì thấy con bò nó đứng ở đó. Tôi rút con dao bấm ra, nhẹ nhàng cắt đứt cái dây buộc yên của nó để tí lão béo cưỡi cho nó chắc chắn. Phía trên là cái trò chơi thổi lửa, chắc là để lão béo đốt vía hay gì đó. Để cho rực rỡ hơn, tôi đổ xuống dưới một ít xăng để tí lão béo đốt vía cho nó linh thiêng. Ngay bên cạnh là cái bụi hoa dại. Tôi dùng con dao bấm để cắt lấy một bó, rồi mang xuống cho con bò nó ăn. Nó ăn xong thì nó tặng luôn cho một cái bãi mìn to tướng. Tranh thủ nó đang còn nóng, tôi hốt cái bãi mìn đó và nhét vào bên trong cái máy làm kem. Tiện thể lén sang cái khu vực của bà mẹ, tôi thó được một cái đồ thổi than. Nhưng khá là xui anh em ạ, vừa mới lấy được cái món đồ đó thì bà mẹ từ bên trong nhà tắm đi ra, bị bà mẹ bắt quả tang. Bà đánh cho lên bờ xuống ruộng luôn. Đi làm nhiệm vụ đôi khi cũng phải hy sinh về nghệ thuật đó. Vừa mới lết ra được khỏi chỗ đó thì đúng lúc lão béo đang đi xuống cái chỗ máy làm kem. Lão vui vẻ háo hức bấm nút để rót kem ra. Lão đưa lên miệng để liếm được đúng 2 cái thì nhận ra đó là kem phân bò. Mùi nó sộc lên trên não khiến lão nôn thốc nôn tháo luôn mà. Lúc này tôi đang trên cái phòng xông hơi của lão. Ở bên ngoài nó có một cái nắp cống. Tôi ném xuống dưới đó một cái que diêm, khí ga nó bật nổ khiến cái nắp cống nó bung ra luôn, tạo thành một cái bẫy hoàn hảo. Đúng lúc đó ở bên phía dưới, bà mẹ lại đi tắm tiếp rồi. Còn lão béo lúc này thì đang hớn hở nghịch bò, vừa mới leo lên lưng là cắm đầu xuống dưới đất luôn. Nhân cơ hội đó, tôi chạy xuống cho một cái quần xịp ở cái quầy. Lão khá là bực mình, đi lên phía trên để chơi trò thổi lửa đốt vía. Lão không để ý mà đứng vào trong cái vũng xăng, đứng ung dung xem biểu diễn. Thế là lửa nó bén vào xăng cháy luôn cả lão. Trong lúc lão còn đang chơi trò đốt vía, tôi chạy lên khu vực ảo thuật, đi trên than hồng của lão, dùng đồ thổi than để thổi cho nó rực lửa hơn nữa, đổ nốt cái thùng xăng còn lại vào bên trong cái thùng nước làm nguội của lão nữa. Tiếp theo tôi dùng cái quần xịp vừa mới chôm được để bốc một vài cục than rực lửa. Đợi lão đi vào phòng xông hơi, tôi thả mấy cục than đó vào trong dép của lão. Khi lão xông hơi xong, lão thò chân vào trong dép thì giật mình nhảy tót lên và rơi luôn xuống cái cống mà tôi đã sắp đặt trước đó. Kịch bản hoàn hảo luôn đấy chứ. Lão béo lúc này là điên lắm rồi đấy. Lão sang chỗ ảo thuật đi trên than hồng, nhưng lão không biết là than đã được tôi thổi cho nó rực lửa hơn rồi. Đi được đúng 2 bước thôi là chân lão bốc khói rồi. Lão vội vàng nhảy vào trong cái thùng nước để làm nguội, nhưng không ngờ bên trong đó lại toàn là xăng. Sau khi bị hành hạ ở khu vực nghỉ dưỡng xong, gia đình nhà lão quyết định là quay lại cái bãi biển Ấn Độ, chỗ mà có cái hồ bơi với cả con voi đấy. Chắc có lẽ là chuẩn bị di chuyển đến địa điểm mới rồi. Bắt đầu đi gom đồ trước nha. Ngay chỗ tôi đứng là có một cái tổ nhím biển. Tôi nhặt lấy một con rồi ra chỗ cửa hàng mũ ở ngay đó để nhét nó vào trong một cái mũ. Ở phía trên có cái tượng 3 đầu 6 tay. Tôi có lấy được khúc xương thừa ở trên cái đĩa cúng. Sau đó là chạy vội sang hồ bơi để lấy cái vợt rác vệ sinh. Xong xuôi tôi quay lại cái chỗ cái bãi cát lúc nãy để lấy thêm một con nhím nữa. Lúc này lão béo đang được bà mẹ sai mang con chó đi dạo. Tranh thủ lúc đó tôi lẻn sang cái ghế nằm nghỉ của lão, có lấy được một cái mái chèo và một lọ kem chống nắng của lão.
Đặc biệt là có thó được cái chiếc áo bảo hộ cặp loa của bà khách du lịch. Đồ xịn đồ xịn. Trong lúc tôi còn đang lút đồ, lão béo đang đi sang cái cửa hàng mũ. Tiện tay lão đội thử một cái, vừa mới đội lên đầu một cái thôi là gai nhím biển nó đâm vào dao đầu. Lão kêu la thảm thiết. Trong lúc đó tôi chạy lên cái ổ của con chó, thả cái cục xương vào trong ổ của nó, rồi quay lại xuống phía dưới, dùng cái vợt vớt rác để khều cái cờ lê đang mắc kẹt trên cái cột điện. Vừa mới khều xong thì lão béo đang đi xuống. Tôi phải chạy tạm sang bên phải để né. Tiện đường lên chỗ con voi, đặt cái máy trèo ngay bên cạnh nó, rồi quay lại cái chỗ hồ bơi để bôi cái kem chống nắng lên trên cái tấm ván nhảy. Van này mà không cho con chó nó ăn cục xương, chắc là nó sủa inh ỏi lên rồi đó. Vừa mới set up xong thì bà mẹ tỉnh dậy, tiếp tục là quát lão béo mang con chó đi dạo. Ngay lúc đó tôi chạy vội sang cái chỗ nghỉ ngơi của lão, dùng cái cờ lê để mở cái van nước và xả hết nước bên trong cái hồ bơi ra. Vô tình thì bắt được một con bạch tuộc bên trong đó. Lúc này lão béo đang chuẩn bị mang con chó đi dạo, nhưng con chó thì đang bận gặm xương, nó quay sang nó sủa inh ỏi. Lão béo giật bắn mình, không biết lùi thế nào lại đạp trúng cái kem chống nắng, thế là trượt chân rơi xuống hồ. Trong hồ thì lại không có nước, và đấy nhìn lại biết là đau lắm đó. Trong lúc lão còn đang loay hoay với con chó, tôi mang con bạch tuộc sang cửa hàng mũ và nhét đại vào bên trong một cái mũ. Còn cái áo bảo hộ loa, tôi lên phía trên nhặt một quả dưa hấu để nhét vào trong đó, rồi quay lại cái chỗ nghỉ ngơi của lão béo và ném vỡ cái bóng đèn ở phía trên. Tiện tay tôi thả thêm con nhím biển vào trong ghế của lão nữa. Bây giờ có thể đi núp để xem kịch được rồi. Lúc này lão béo đang đi ra cái cửa hàng mũ, vẫn cứ tính táy máy. Lão đội cái mũ đó lên trên đầu thì xúc tu của con bạch tuộc nó quấn kín mặt lão luôn. Xong cái mũ bạch tuộc, lão dắt chó lên trên chỗ con voi để trêu. Bình thường thì không sao, nhưng nay con voi được trang bị thêm cái vũ khí, nó quật con chó không khác gì là một quả bóng. Bà mẹ nghe con chó la oai oái, liền chạy sang cho lão béo một trận. Bị bà mẹ đánh cho một trận, lão ấm ức quá, quay về cái ghế giả để nghỉ ngơi. Vừa mới đặt mông lên trên ghế thì dính ngay mấy con nhím. Lão giật bắn người lên thì lại đụng đầu lên trên cái dây điện. Điện nó giật cho hói đầu luôn mà, quá nhọ cho lão hàng xóm. Sau khi nghỉ ngơi ở bãi biển xong, gia đình lão béo lại xách vali lên trên du thuyền để đi tiếp. Gia đình nhà lão đi đến đâu thì tôi sẽ đi đến đó. Khởi động màn mới đi gom đồ trước nào. Đầu tiên là tôi thó được một cái bình khí nén và vài viên nước tiểu nén. Bên dưới khoang cá nhân, tôi có lấy được một cái đinh móc treo ảnh, một cục xúc xích ăn dở. Bên trong cái tủ ở gần đó tôi có móc được một cái đồng xu. Di chuyển lên trên chỗ bà mẹ đang ngủ, tôi có lấy được một cái bình cứu hỏa. Tiện tay thì quăng luôn cái khúc xúc xích cho con chó của bà mẹ nó ăn. Nhân lúc nó đang gặm xúc xích, tôi mở cái túi xách của bà mẹ ra và lấy được một cái rũa móng tay. Và lúc này tôi có phát hiện ra một cái trích lỏ, là khi tôi khiến bà mẹ giật mình dậy, bà mẹ sẽ reset giấc ngủ. Tức là khi bà sắp tỉnh dậy, tôi có thể gây tiếng động để reset cái giấc ngủ của bà đấy. Trích lỏ anh em ạ. Tí nữa cứ thế mà áp dụng thôi. Bên khoang của bà khách du lịch, tôi có thấy có một cái cần câu, nhưng mà nó lại không có lưỡi câu. Tôi lắp luôn cái đinh móc treo ảnh vào trong đó, giúp lão béo có thêm cái móc cần câu. Xong lại chạy một vòng xuống phía dưới để lắp cái bình khí ném vào trong cái áo phao của lão. Sau đó là quay lại cái khoang lúc đầu để lấy thêm một bình nữa. Lúc này lão béo đang vật lộn với cái cần câu. Đồ nghề của tôi lúc này thì còn cái bình cứu hỏa. Tôi lắp luôn vào cái thiết bị lặn của lão nữa. Đi một vòng thì quay lại cái chỗ bà mẹ đang ngủ. Tôi lại chơi cái trò làm ồn để cho bà ấy tỉnh giấc và reset lại cái giấc ngủ của bà ấy. Nhờ có trích lỏ đó mà tôi có dư thời gian để set up bẫy bên này. Tôi cháo cái món ăn vặt thành mấy cái viên nước tiểu nén. Cùng lúc đó tôi lắp cái bình khí nén vào trong cái kèn của thằng cu con của bà khách du lịch. Lúc này lão béo đang thử cái áo phao. Nào ngờ đâu cái áo phao được gắn cái bình khí nén. Lão giật dây một cái, áo phao được bơm phồng lên, khiến lão mắc kẹt cổ ở trong đó. Mặt mũi tím tái tí thì tắc thở ở đó. Trong lúc đó thì bà mẹ sắp tỉnh giấc rồi, nên là có cái trò reset này chứ không là toang rồi. Lão béo thử cái áo phao xong thì quay sang thử luôn cái thiết bị lặn. Lão đeo thiết bị lên trên người, rồi đưa cái ống hút khí lên miệng. Bột trong cái bình chữa cháy nó phun thẳng vào trong miệng của lão, trắng xóa luôn cái thiết bị luôn mà. Cái này gọi là nghịch dại có thành quả này. Tiếp theo, ngay khi thấy lão đi lên trên cái cầu thang, tôi lôi cái đồng xu lúc nãy ra, nhét vào trong cái bốt điện thoại công cộng và gọi thẳng xuống cái phòng riêng của lão. Lão vội vàng chạy xuống dưới để nghe. Nhưng vừa mới ghé tai vô cái điện thoại đó thì thằng con của bà khách du lịch nó bóp còi, vì cái tiếng kèn nó to quá, khiến lão muốn điếc luôn mà. Nhân cơ hội lão còn đang loay hoay với cái điện thoại, tôi dùng cái rũa để sửa lại cái ký hiệu của nhà vệ sinh nam và nữ. Sau đó là mang cái rũa quay lại cái bong tàu, mài cho nó mỏng cái dây cáp treo thuyền cứu hộ. Vì nãy tôi thấy lão nhảy lên trên này để ngắm cảnh. Bẫy này là tí cho lão rớt xuống biển luôn đó. Sau khi set up xong mọi thứ, lão bé lúc này đang đi lên cái chỗ ăn vặt. Tô ăn vặt đó hình như là của thằng cu con thì phải. Lão ném một viên vào trong miệng, mặt lão xanh như đít nhái, ôm mồm chạy vào trong nhà vệ sinh để nôn thốc nôn táo. Thế nào lại mở đúng cái nhà vệ sinh của bà khách du lịch, thế là bị bà ấy đấm cho một trận. Bực mình lại càng thêm bực. Lão lại vác xác xuống cái bong tàu để ngắm biển. Đứng ở bên dưới thì không thèm, mà lại phải nhảy lên trên cái thuyền cứu hộ. Nhờ thế mà dây cáp nó mới đứt, rơi tọt xuống dưới biển luôn. Tí nữa thì lão làm mồi cho cá rồi. Sau một chuyến đi dài, gia đình nhà lão cập bến tại bãi biển Mexico. Khu này khá là xịn sò nha, có hẳn một cái trại bò và cả một cái tàn tích cổ nữa luôn. Không biết là ở đây có gì hay ho để chôn lão không nữa. Tôi sẽ đi gom đồ trước nha.
Ở ngay chỗ tôi đứng thì có một cái xác khô và tôi có lấy được một con dao han dỉ. Chạy lên trên chỗ chuồng bò thì có lấy được một cái hũ sơn đỏ. Tiếp tục là bên khu tàn tích, tôi nhặt được một viên ngọc quý. Bên trên cái tàn tích đó tôi có nhặt được một cái xà beng. Bên cạnh đó là một cái ghế đá tượng cổ. Mắt của nó có vẻ như là thiếu cái gì đó. Tôi lấy cái viên ngọc lúc nãy để gắn vào thì bất ngờ có một cái cơ quan gì đó nó hoạt động, không biết nó là gì luôn. Nhưng tôi vác cái xà beng xuống dưới tầng dưới để bậy một cái phiến đá vỡ bên dưới ra. Ngon lành, bên dưới này thì có một cái viên ngọc nữa, kèm với đó là một cái đồng xu vàng. Đúng lúc đó thì bà mẹ đang đi sang cái khu vực của tôi. Tôi nhanh chóng chạy thẳng lên trên lại, rồi gắn viên ngọc thứ hai vào trong mắt của cái tượng đó. Cơ quan hệ thống bắt đầu quay đều hơn. Tôi lợi dụng cái hệ thống đó đang quay, lấy con dao rỉ sét ra để mài cho nó sắc bén. Ngay cửa của cái tàn tích đó có mấy cái bắp ngô, tiện tay tôi hốt luôn, chắc kiểu gì cũng sẽ phải dùng đến thôi. Vừa mới chuẩn bị đồ xong thì lão béo đang đi lên. Tôi nhanh chân chui vào trong cái góc xó để trốn. Lão béo đi lên trên cái tàn tích, lại cái tính tò mò và hống hách. Lão ngồi lên trên cái tượng ghế đá đó, hai cái tay của tượng nó ép vào, khiến lão tí thì tắc thở. Cái tính nghịch dại là không bỏ được nha. Sau khi ngồi trên cái ghế đá chán chê xong, lão chạy xuống dưới tầng dưới để chơi cái trò đu dây thám hiểm. Thấy lão chơi khá là vui, tôi đợi lão chơi xong và rời đi. Tôi dùng con dao mới mài lúc nãy để tháo lỏng cái dây thừng đấy xuống một chút, vì bên dưới đó nó toàn là trông gai thôi mà. Chủ yếu là để cho lão chơi vui hơn thôi. Tiện tay ở ngay chỗ đó thì tôi có lấy được một ít sáp nhựa cây nữa. Ở bên dưới cái chỗ bãi biển, tôi thấy có con thuyền nhỏ của gia đình lão. Tôi lấy đồng xu nhét vào bên trong đó để tháo neo của con thuyền ra. Ngay phía trên là một cái phiến đá. Bên trên đó tôi thấy có một con vẹt. Tôi ném bắp ngô ra cho nó ăn. Nó ăn xong là nó ẻ bậy ở đó luôn, khiến cho cái phiến đá đó nó trơn hơn. Ở trong cái màn chơi này thì phải tính toán đường đi khá là chuẩn đấy anh em ạ. Chệch nhịp một cái là khả năng là bị ăn đấm tím mặt đấy. Lúc này lão béo đang đi ra cái phiến đá chỗ con vẹt, vô tình đạp trúng cái bãi phân của nó. Lão ngã sõng xoài cho cái phiến đá đó, rồi lộn nhào xuống dưới cái thuyền, làm cái thuyền lủng lỗ chìm nghỉm luôn mà. Lúc sau thì tôi có mò sang được cái con bò giả của lão. Tôi bôi sáp nhựa cây lên trên yên cưỡi của con bò giả đó để tí nữa lão ngồi cho nó chắc chắn. Lúc sau lão hào hức đi chơi trò cưỡi bò điên, nhưng vì nhựa cây nó dính chặt quá, con bò nó quật lão như quật một quả bóng luôn mà. Tiếp theo tôi lén nhét một quả pháo, cháo đổ vào trong cái hộp xì gà của lão. Vừa nhét xong thì bà mẹ bắt gặp, hay là vừa kịp set up xong cái bẫy đó. Lúc sau vội vàng quá, thế là bị tóm lần 2. Sinh nghề tử nghiệp anh em ạ. Vì nghệ thuật thì chấp nhận đau đớn vậy. Món trôn cuối cùng để chốt sổ, tôi dùng cái hũ sơn đỏ để bôi lên trên ghế nghỉ ngơi của lão béo. Lúc sau lão béo xuống hút xì gà, tưởng đâu nhả khói cho ngầu, ngờ đâu quả pháo nó nổ ngay trong mồm. Này mà không rụng răng thì hơi phí nha. Choáng váng và mệt lả người, lão nằm vật xuống dưới ghế để nghỉ ngơi. Nghỉ ngơi được vài phút thì tỉnh dậy. Trùng hợp thay là con bò nó vừa nhìn sang cái phía của lão, mà người lão lúc này thì toàn là sơn đỏ. Bò ở Mexico nó nhìn thấy màu đỏ thì nó điên khùng lắm, nó húc lão đâm mặt vào tường luôn. Quá nhọ cho lão hàng xóm. Ngày hôm sau gia đình nhà lão vẫn cắm trại ở đó, nhưng hôm nay có sự thay đổi một chút. Bà khách du lịch cũng đã đến đây rồi. Ok, bắt đầu đi gom đồ trước nào. Đầu tiên là tôi lấy được một ít xi măng, một vài quả ớt siêu cay, một cái đùi gà KFC, một chai rượu nặng và một cái đầu xương cá của piranha ăn thịt. Tôi lẻn lên trên chỗ chuồng bò. Chỗ này cũng là chỗ lão béo rửa chân tay đó. Tôi thay xà phòng ở đó thành xi măng để tí lão rửa chân tay cho nó sạch. Bên cạnh chuồng bò tôi có lấy được một cái lọ thủy tinh rỗng, nhặt được thêm cái bó hoa dại và một cái cánh tay đá bên cái tàn tích cổ nữa. Lúc này thì bà mẹ của lão đang đi lên, thì cũng đúng lúc tôi vừa mới đi xuống, cũng hên là trốn kịp đấy. Sau đó tôi mang bó hoa dại cho con bò nó ăn, để nó quay mông về phía mà chỗ lão béo hay chọc nó. Nhân lúc lão béo còn đang đi chơi với bà khách du lịch, tôi lẻn sang chỗ ăn xế của lão, bỏ vào trong đó vài quả ớt siêu cay, đổi sữa của lão thành rượu nặng để cho phần ăn uống của lão đậm vị hơn. Ngay cạnh đó là cái cây ăn thịt, tôi đút cho nó ăn cái đùi gà KFC để cho nó lớn hơn một chút. Định lắp cái đầu xương cá vào thì ôi rồi, vừa đúng lúc bà mẹ của lão đi xuống, bị bắt quả tang là bị đấm trong một trận. Tôi phải đợi cho bà ấy đi ra khỏi chỗ đó thì mới có thể lắp được cái hàm răng cho cái cây ăn thịt. Lúc này lão béo vừa mới đi dạo về nóng nực, thò cả chân cả tay vào trong cái chậu nước để rửa. Lão vừa đổ xà phòng xi măng vào, trời thì nắng nóng, xi măng nó đông cứng ngay lập tức luôn. Trông hài vãi đai. Sau khi gỡ được chân tay thì lão quay ra chọc bò. Bình thường thì chỉ có vuốt vuốt thôi, nay chắc mò tay vô thì thấy hơi lạ. Lão lại cầm đúng cái đuôi của nó, xong lại còn kéo giật mạnh nữa cơ. Con bò nó sút cho một phát vào bộ hạ, méo chút nữa là lão chuyển giới luôn. Lão tức quá quyết định là đi ăn xế. Trước khi đi ăn xế thì phải chọc cái cây ăn thịt trước đã. Lão cầm cái đùi gà nhừ nhừ nó, thế là bị nó đớp cho một phát vào tay. Cay cú quá quyết định là đi ăn xế luôn. Bữa ăn xế của lão hôm nay thì đậm vị hơn mọi khi. Cay của ớt, tê tái của rượu nặng khiến lão phun cả lửa luôn mà.
Lão lúc này là điên máu lắm rồi đó. Chỗ chuồng bò hồi nãy tôi thấy có một cái tổ ong nó rớt xuống, tôi nhặt vội để làm cái đồ chơi mới. Cái hũ thủy tinh rộng lúc nãy tôi bắt bỏ vào trong đó một đống kiến. Ở ngay đó là cái máy cưỡi bò giả. Tôi lắp cái cánh tay đá vào trong đó cho nó kẹt. Tí nữa lão cho bà khách du lịch chơi, một người chơi là nhiều người vui ngay. Còn cái tổ ong này nữa, tôi đợi lão đi khuất, tôi nhét nó vào trong cái con thú bông để tí lão bịt mắt đập tú cho nó rực rỡ. Cái giỏ đồ ăn ở trên thuyền nhỏ, tôi nhét luôn cái hũ kiến vào bên trong đó luôn. Lúc này lão béo đang dắt bà khách du lịch đi cưỡi bò giả. Lão mạnh tay kéo cần gạt, thế quái nào cái cần gạt nó gãy luôn. Con bò máy thì nó chạy điên loạn, nó hất bà khách du lịch ngã sấp mặt luôn. Nhìn cái cảnh đó là khỏi phải nói luôn. Lão lại bị đấm cho veo mồm. Sau đó lão lại rủ bà khách du lịch đi picnic trên thuyền. Lão lôi cái hũ kiến ra cố gắng để mở, vừa mới bật nắp một cái là đàn kiến nó thui luôn cái thuyền. Hai người rơi tỏng xuống nước. Lão béo lại bị thêm một trận nữa. Cay cú quá, lão quay đi chơi cái trò bịt mắt đập thú. Vừa mới vung tay đập một phát thì đàn ong bên trong cái thú bông đó nó bay ra, nó đốt lão sưng vù người luôn mà. Khán giả lại được pha cười không nhặt được mồm. Sau khi đi dã ngoại 3 khu vực đất nước xong, gia đình lão lại lên du thuyền đi về. Đối với game thì đây là một cái màn cực kỳ khó luôn. Nếu không tính toán hay là để ý tình tiết kỹ thì khả năng là không qua được cái màn này đâu anh em ạ. Chuyến đi lần này thì có sự hiện diện của lão thuyền trưởng nữa. Tôi đợi lão béo rời khỏi cái khu vệ sinh, tôi lẻn sang trông được một cái tấm thảm và một viên đạn pháo. Cái tấm thảm đó tôi trải lên trên để che kín cái lỗ hổng của khoang hàng hóa, chủ yếu là lừa lão thôi. Phía trên bên trái chỗ bà khách du lịch, chỗ này có một con vẹt, ở cổ của nó có đeo một cái chìa khóa. Cứ mỗi lần đến gần là nó sẽ bay đi, sẽ phải tìm cách để lấy cái chìa khóa đó đấy. Lão béo lúc này thì đang muốn lên cái khoang thuyền trưởng, nhưng vì cửa khóa nên là không lên được. Tính lão này thì quậy phá, lão đập vỡ luôn cái tủ súng của người ta, hên là trong súng không có đạn đấy chứ. Sau khi nghịch súng chán chê xong, lão đi xuống khoang hàng hóa. Tôi lẻn sang và nhặt được cái mảnh kính vỡ. Bên dưới cái tấm thảm trước khoang cửa buồng lái, tôi nhặt được một cái tờ giấy ghi chú mã số gì đó. Bên trong túi của bà mẹ thì lấy được một cái lọ thuốc ngủ. Lúc này lão béo đã đến được cái khoang hàng hóa rồi. Lão tự tin đạp lên cái tấm thảm, thế là rơi thẳng xuống cái hố luôn. Lão lóp ngóp bò lên, bực mình quá là đóng nắp lại luôn, rồi lại chạy sang khu vệ sinh để đứng. Vừa đúng lúc đó thì tôi cũng vừa tới. Tôi dùng cái mảnh kính vỡ để cắt mỏng cái sợi dây thừng phía trên. Tí nữa kiểu gì lão cũng tò mò cái thùng phía trên cho coi. Đi một vòng thì lão lại lên nghịch súng tiếp. Tôi đợi sau khi lão nghịch súng xong rồi đi xuống khoang hàng hóa. Tôi lẻn sang bên đó rồi nhét đạn pháo vào bên trong cái khẩu súng đó. Tí nữa lại có trò vui cho coi. Lão bé lúc này đã bắt đầu tò mò cái thùng hàng treo ở trên rồi. Lão thò tay lên để mò, thế quái nào cái dây cáp nó đứt, thùng hàng nó sập xuống, kéo lão rớt cắm đầu xuống dưới luôn mà. Trả giá cho cái tội tọc mạch này. Từ bên trong cái thùng hàng đó nó văng ra 2 con cá chết ươn. Tôi nhặt 2 con cá đó để làm bẫy tiếp. Tôi quay lại chỗ bà khách du lịch, thả một con cá chết vào bên trong cái chậu hoa mà lão hay dùng để lấy le bả. Lúc này lão béo lại nghịch súng tiếp, mà không biết là tôi đã lên đạn cho súng rồi. Lão bóp cò một phát, viên đạn pháo sáng găm thẳng vào người mẹ lão, thế lại bị ăn đòn tét bông tiếp. Nên nó chỉ là một viên pháo sáng nhỏ thôi, chứ không là lớn chuyện đấy chứ. Sau khi bị ăn đòn xong, lão lại đi tìm bà khách du lịch. Lão cầm cái chậu hoa lên cho bà ấy ngửi, mùi cá ươn chết nó ám thẳng vào mặt bà ấy. Lão béo lại bị ăn đấm tiếp, vì mùi cá nó ám vào người thối quá nên bà khách du lịch quyết định là đi tắm. Bà ấy vứt khăn tắm bên ngoài, để luôn cái xô nước bên cạnh cửa. Tôi lượm lấy cái khăn tắm rồi đặt luôn cái con cá chết còn lại lên trên cái xô nước mà bà ấy để, rồi chạy lên trên tầng trên. Tôi dùng cái khăn lau sạch cái tấm kính bẩn để cho con vẹt nó bị ảo giác, tưởng chỗ đó nó không có tấm kính bẩn nữa. Nó đâm thẳng vào đó và ngất xỉu. Nhờ thế mà tôi có thể lấy được cái chìa khóa trên cổ của nó. Tôi dùng cái chìa khóa đó để mở cái khoang thuyền trưởng, lén bỏ thuốc ngủ vào trong cốc nước của lão thuyền trưởng. Lão uống xong là ngáy khò khò luôn. Lão béo lúc này đang lén lút xuống dưới nhà tắm, lại dở thói dê cụ ra, nhóm trộm bà khách du lịch tắm. Lão chân ngắn quá nhóm không tới, thế là bước chân lên trên cái xô. Thế quái nào lại đạp trúng cái con cá ươn, ngã sõng xoài chồng vó lên trời. Bất ngờ bà khách du lịch lại phát hiện, bà ấy xông ra táng cho ống một trận, ấm ức vô cùng. Lão lết lên xem cái khoang buồng lái thì bất ngờ lại thấy nó mở cửa. Lão thuyền trưởng thì ngủ say rồi, còn lão béo này thì hống hách bước vào, hai tay nắm luôn cái vô lăng, chắc đang ảo tưởng mình là thuyền trưởng hay gì chả. Lão vung tay một phát, rụng rời cái vô lăng luôn. Lão cuống cuồng cố gắng lặp lại nhưng vô vọng rồi. Con tàu lúc này đang lao thẳng tới một cái tảng băng khổng lồ. Lão há hốc mồm, mặt cắt không còn giọt máu. Con tàu đã đâm thẳng vào trong cái tảng băng đó. Hoạt cảnh siêu phẩm Titanic đúng nghĩa luôn. Tàu chìm, nhà lão may mắn lấy được con thuyền cứu hộ. Bà mẹ thì điên cuồng hối thúc lão ra sức chèo.
Còn tôi thì nằm ườn trên cái phao nổi phía sau để lão làm cu li kéo theo. Cảm giác nó hả hê gì đâu. Và đó là toàn bộ quá trình tôi phá đảo con game tuổi thơ của những anh em 8x 9x. Game hiện tại đã được làm lại cái đồ họa khá là đẹp và đang được mở bán trên Steam. Anh em có thể lên đó mua và tải về trải nghiệm nhé. Cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại ở series tiếp theo. Bye bye.